Thẳng thắn mà nói, tôi đang xây dựng lớp học trong suốt học kỳ. Vì vậy, chúng ta sẽ xem tốc độ của chúng ta với điều này như thế nào. Được rồi, vậy tài liệu cho lớp học có sẵn trên trang web Moodle. Chúng tôi sẽ ghi lại mọi buổi học để bạn vẫn có thể xem chúng sau đó khi bạn chuẩn bị cho kỳ thi. Chúng tôi sẽ có các slide, các bài tập và tất nhiên là các giải pháp cho các bài tập mà chúng tôi sẽ đăng vào cuối ngày hoặc ngày hôm sau. Lớp học này dựa trên một cuốn sách vừa xuất bản tại MIT Press. Đó là bản tóm tắt của khoảng 10 năm nghiên cứu trong phòng thí nghiệm của tôi. Vì vậy, đây là những gì nó dựa vào chủ yếu. Bạn có thể có cuốn sách này theo nhiều cách khác nhau. Tôi hy vọng bạn có thể thấy điều đó. Thật khó chịu. Hãy để tôi thử loại bỏ cái này. Vì vậy, có 3 cách để bạn có thể có cuốn sách. Một là bạn có một phiên bản điện tử miễn phí. Nó miễn phí cho tất cả sinh viên EPFL. Bạn có thể truy cập nó thông qua thư viện EPFL thông qua danh mục BEAST. Và có một liên kết và bạn có thể nhấp vào liên kết trên PDF hoặc trực tiếp trên trang web Moodle. Hiệu sách của EPFL đã mua một số bản in với giá chiết khấu. Vì vậy bạn cũng có thể mua nó ở đó, hoặc bạn cũng có thể thuê nó dưới dạng một cuốn sách điện tử. Vì vậy, nếu bạn có bất kỳ vấn đề nào khi truy cập phiên bản miễn phí, hãy cho tôi biết. Được rồi, vậy kỳ thi. Vậy lớp học này được chấm điểm duy nhất dựa trên một kỳ thi vấn đáp. Điều này sẽ được chấm 100%. Vì vậy đó là một bài kiểm tra đóng, một trang A4 recto verso. Tôi vẫn phải suy nghĩ về định dạng của kỳ thi sẽ như thế nào. Vì vậy tôi sẽ cung cấp cho bạn thêm thông tin vào cuối. Chúng ta sẽ xem nó diễn ra như thế nào. Đối với năm nay, nhưng ý tôi là mục tiêu của tôi thực sự là bạn hiểu chủ yếu là tài liệu tổng quát. Vì vậy, tôi không mong đợi điều này quá khó trong kỳ thi. Có lẽ nó sẽ giống một cuộc trò chuyện hơn. Phần mềm. Vì vậy bạn cần cài đặt MATLAB 2019 hoặc phiên bản cao hơn trên máy tính xách tay của mình, hoặc bạn có thể truy cập nó thông qua máy ảo của EPF. Nếu bạn đang cài đặt nó, bạn cần tất cả các hộp công cụ đó. Đặc biệt, hộp công cụ hệ thống robot mà chúng ta sẽ sử dụng rất nhiều. Bởi vì có rất nhiều bạn đăng ký, ước mơ của tôi là chúng ta sẽ có thời gian để bạn kiểm tra tất cả các phương pháp này trên robot một cách thường xuyên. Điều đó là hoàn toàn không thể. Phòng thí nghiệm quá nhỏ, chúng ta không có đủ robot. Vậy chúng ta có 4 người. Cách duy nhất để bạn tiếp cận những robot đó, những thứ nguy hiểm, OKAI, chúng là những cỗ máy mạnh mẽ, chỉ 2 bạn một lúc có thể ở đó, và bạn, và tôi, để có một trợ giảng cùng bạn. Vậy, điều duy nhất chúng ta có thể làm là vẫn cho phép bạn truy cập vào điều đó. Nhưng tôi sẽ ở ngay cuối buổi học. Khi bạn đã xem tất cả tài liệu, bạn sẽ có thể thử nghiệm nó trên robot thực. Đến phòng thí nghiệm của tôi, hoặc đến nhóm của Mohammed Berry, vì anh ấy đang cho chúng tôi mượn 2 con robot ở đó, và bạn sẽ phải lập nhóm theo nhóm 2 người. Vậy chúng ta có 5 bộ phiên 2 giờ. Vào những khung giờ đó, và chúng tôi đã tạo một doodle, một cuộc thăm dò, và vì vậy bạn có thể đăng ký một trong những phiên đó ngay bây giờ trên Moodle. Vì vậy, nếu bạn truy cập Moodle, bạn có thể đăng ký với tư cách là một đội với một đồng nghiệp của bạn. Sẽ chỉ có một phiên 2 giờ, trong đó bạn sẽ có thể kiểm tra nhiều thuật toán trong số đó trên một nền tảng thực. Nền tảng sẽ là một Franca Panda, một cánh tay robot có 7 bậc tự do. Tôi sẽ cho bạn xem nó. Và vì vậy, chúng ta sẽ có thể tương tác với robot, chạm vào nó, di chuyển nó xung quanh, và xem nó xử lý các sửa đổi khác nhau của nền tảng như thế nào. Được rồi, có ai có câu hỏi không? Không. Được rồi, vậy mục tiêu của tôi hôm nay là giới thiệu về 3 điều khác nhau này. Đầu tiên, tôi muốn cung cấp cho bạn một động lực ngắn gọn về lý do tại sao chúng ta cần các phương pháp mới để lập kế hoạch trong robot học khi bạn muốn lập kế hoạch bộ điều khiển cho robot. Kế hoạch đã làm được gì cho đến nay? Tôi sẽ nói đặc biệt về điều khiển MPC, mà bạn sẽ được chơi một chút với nó hôm nay. Và cách chúng ta sẽ lập kế hoạch trong lớp này là một cách tiếp cận bổ sung cho MPC.
Sau đó, chúng ta sẽ xem tài liệu cốt lõi của lớp học này là gì, đó là lập kế hoạch với các hệ động lực. Đó sẽ là từ khóa. Hệ động lực, chúng ta có nghĩa là các phương trình vi phân bậc nhất có thể được sử dụng để tạo ra quỹ đạo của robot trong thời gian thực. Và tôi sẽ cung cấp cho bạn một phác thảo ngắn gọn về tài liệu khóa học. Vì vậy, hãy bắt đầu một chút với tổng quan về vị trí của chúng ta trong robot học. Nếu bạn đến các nhà máy sản xuất robot, bạn sẽ thấy rằng phần lớn robot vẫn ở trong cái mà chúng ta gọi là một thế giới hoàn toàn được xác định trước. Chúng đơn độc trong thế giới đó và không có chỗ cho sự thay đổi. Vì vậy, thực sự mọi thứ đều được quy định và được tối ưu hóa, và AI đã hoạt động rất tốt trong 20 năm qua, nhưng cần phải thay đổi. Nhưng nếu tôi chỉ đưa cho bạn một vài ví dụ, những gì bạn sẽ thấy điển hình trong nhiều nhà máy ở Thụy Sĩ, tất cả những nhà máy đó đang được sử dụng để đóng gói sô-cô-la, chẳng hạn. Điều đó được sử dụng rất nhiều ở đây. Nó hoàn toàn được xác định trước. Đây là robot Delta, được thiết kế tại VPFL nhiều năm trước. Nếu bạn đến những nơi khác, điển hình là Nhật Bản hoặc Trung Quốc, nơi bạn có một lượng lớn kỹ thuật tự động hóa để chế tạo ô tô, thì bạn chỉ có các giá đỡ robot để chế tạo những chiếc ô tô đó. Và hầu hết mọi thứ đều hoàn toàn tự động. Không có một người nào xung quanh. Tại sao? Bởi vì sẽ vô cùng nguy hiểm nếu cố gắng đưa một người vào giữa. Và tại sao nó nguy hiểm? Bởi vì những robot đó không có cảm biến, chúng không có nhận thức, chúng không nhìn vào thế giới, chúng không kiểm tra xem có gì khác không. Bởi vì không có gì có thể khác biệt, vì nó hoàn toàn được lập trình sẵn. Vì vậy, nếu có một con người, điều tồi tệ nhất có thể xảy ra là chúng sẽ lấy con người ra ngoài. Nhưng trong 10 năm qua, đã có một sự thay đổi lớn trong cách chúng ta dự báo các nhà máy trong tương lai. Và điều này đã dẫn đến một từ khóa, đó là Industry 4.0 mà bạn có lẽ đã nghe nói đến. Điều này áp dụng cho cả sản xuất cũng như tự động hóa robot nói chung. Vì vậy, những gì chúng ta muốn là có những robot hoạt động bên ngoài ô truyền thống. Vì vậy, nếu bạn không quen thuộc với điều này, khái niệm về ô này đã được đặt ra vào những năm, tôi nghĩ là vào cuối những năm 80, và sau đó nó được chính thức hóa thành một khuôn khổ thực tế cho phép triển khai robot. Và vì vậy, những ô đó là sao cho không ai có thể vào ô. Nó sẽ được bảo vệ. Nếu bạn vào ô, hai điều sẽ xảy ra. Hoặc một robot sẽ ngừng hoạt động, hoặc nó sẽ chậm lại đến mức tốc độ tối thiểu, được coi là an toàn cho con người, trong trường hợp có tiếp xúc không tự nguyện. Vì vậy, có hai vấn đề khi làm điều đó. Một là bạn phải tạo ra ô, tốn rất nhiều không gian trong nhà máy và chi phí không gian. Thứ hai là bạn phải đào tạo con người thực sự cẩn thận, và bạn đang đổ lỗi cho con người nếu có điều gì đó xảy ra. Bạn biết đấy, khi bạn đi bộ ca rất dài như vậy, sai lầm sẽ xảy ra. Và bạn biết đấy, vào một thời điểm nào đó, đó cũng là nhiệm vụ của chúng tôi với tư cách là kỹ sư để đảm bảo rằng con người được an toàn khi tiếp cận những cỗ máy đó. Vì vậy, mọi người muốn thay đổi mô hình này, và vì những lý do hiển nhiên, hiệu quả cũng như tăng năng suất, để loại bỏ ô, để cho phép con người làm việc cạnh robot. Ngoài ra còn có những lý do để làm việc cạnh robot, những công việc mà robot vẫn chưa thực hiện. Xử lý cáp. Tôi đã cho bạn xem những nhà máy sản xuất ô tô. Và vâng, chúng chế tạo hầu hết chiếc xe, ngoại trừ việc thường đặt những sợi cáp dài vào bên trong. Nó vẫn được thực hiện bởi con người vì rất khó kiểm soát vật liệu linh hoạt. Nhưng có những điều khó thực hiện đối với con người vì chúng rất lặp đi lặp lại. Vì vậy, chúng ta muốn có một sự hợp tác giữa cả hai. Sự hợp tác của những điều đó rất khó khăn vì điều đó có nghĩa là con người tiếp xúc trực tiếp với máy móc và máy móc vẫn rất mạnh. Và như bạn có thể thấy, điều cực kỳ nguy hiểm ở đây là khuôn mặt của con người ngang bằng với robot. Vì vậy, bất cứ điều gì xảy ra sai sót, nó sẽ đánh vào mặt con người. Và có những bộ phận cơ thể con người rất mong manh mà bạn có thể hạ thấp đến mức bạn muốn. Bạn có thể giết chết người đó. Một trong những khu vực này thường là cổ. Vì vậy, bạn không thể đặt giới hạn về vận tốc nữa. Bạn phải có các phương tiện khác để đảm bảo an toàn ở một mức độ nào đó.
Đừng quên rằng robot có ở khắp mọi nơi. Khi bạn đi máy bay, nếu bạn từng làm lại, thì phần lớn những chiếc máy bay này gần như tự hành, ngoại trừ khi bạn cất cánh và khi bạn hạ cánh. Nhưng một vấn đề, tất nhiên, để triển khai ngày càng nhiều robot học ở đó là khi bạn ở ngoài thế giới thực, cũng như khi bạn ở ngoài với con người trong nhà máy. Môi trường chỉ có thể dự đoán một phần. Đó là lý do tại sao máy bay cố gắng tránh mọi sự nhiễu loạn ở bất kỳ khu vực nào mà chúng không thể dự đoán đầy đủ. Nhưng có một động thái lớn trong ngành này để cố gắng làm cho máy bay tốt hơn một chút, có thể dự đoán những gì sẽ phát triển. Và để dự đoán một thế giới khó đoán như vậy, cách duy nhất để làm như vậy là học hỏi từ dữ liệu. Do đó, cần phải có rất nhiều máy học để giúp hướng dẫn robot hoặc máy bay. Vì vậy, thông thường, tôi không biết bạn có nhận thấy không, nhưng hiện tại có những camera trên những chiếc máy bay đó để theo dõi những gì đang xảy ra. Theo dõi, tất nhiên, ở phía trước, mà còn ở bên dưới, đặc biệt là khi chúng hạ cánh. Và họ muốn kiểm tra xem không có gì khi họ hạ cánh, không có gì nguy hiểm. Rõ ràng, vì vậy để làm điều đó, họ cần có thể nhận ra những gì đang xảy ra từ hình ảnh camera. Và một chiếc máy bay bay siêu nhanh. Điều đó có nghĩa là hình ảnh camera đến rất nhanh. Và tất nhiên, như bạn biết, nếu bạn đã từng làm việc với hình ảnh camera, nó bị mờ. Nó có rất nhiều thay đổi. Vì vậy, bạn cần một lượng lớn dữ liệu để có thể nhận ra mọi thứ. Vì vậy, bạn có thể đưa máy học vào để thực hiện phân loại và nhận dạng. Nhưng một câu hỏi lớn là việc dựa vào đầu ra của camera an toàn đến mức nào. Vì vậy, trong lớp này, bạn sẽ thấy rằng người ta có thể sử dụng máy học. Tôi sẽ không sử dụng máy học cho thị giác máy tính trong lớp này. Nó sẽ là máy học nhiều hơn để điều khiển hệ thống, không phải để hạ cánh một chiếc máy bay, mà bạn sẽ thấy nó dùng để di chuyển robot xung quanh. Và chúng tôi không muốn chỉ các robot học một quỹ đạo với các vòng lặp máy học có sẵn, vì điều đó sẽ không hiệu quả. Điều đó sẽ không mang lại cho bạn một điều gì đó an toàn. Vì vậy, những gì bạn cần là kết hợp máy học với điều khiển truyền thống và có các đảm bảo chính thức về những gì thuật toán máy học sẽ học được. Và điều đó là hoàn toàn cần thiết, và nó không phải là không thể. Vì vậy, bạn không muốn rời khỏi EPFL và nói, ồ, tôi yêu máy học, tôi sẽ sử dụng nó cho mọi thứ. Hoặc, ồ, không, máy học không an toàn, chúng ta sẽ không sử dụng nó. Không, bạn cần biết rằng bạn có thể sử dụng nó trong một số trường hợp, và trong những trường hợp khác, nó không an toàn. Bạn cần có khả năng biết khi nào bạn có thể sử dụng nó và khi nào không. Một ví dụ khác về lý do tại sao chúng ta cần có những robot luôn an toàn. Có một số đảm bảo trong hệ thống điều khiển là những loại robot. Vì vậy, những robot mà bạn có thể đã thấy, đó là một robot mà chúng tôi sử dụng trong phòng thí nghiệm, đang điều hướng như bạn có thể nhận ra trung tâm CC của Lozon. Đó là khu chợ vào thứ Bảy. Và chúng tôi có thiết bị di động này, là một chiếc xe lăn đứng. Nó có thể được sử dụng như một chiếc xe lăn đứng hoặc thông thường là một thiết bị di động, di chuyển giống như xe đẩy, hiện đang tự động tránh người đi bộ. Vì vậy, nó có nhiều cảm biến khác nhau, có thể phát hiện người đi bộ và có thể tránh họ. Tại sao khó làm điều đó trong môi trường đông đúc? Bởi vì nó đông đúc và bởi vì bạn không thể nhận thức tất cả môi trường cùng một lúc. Trên thực tế, bạn nhận thức được rất ít bởi vì mọi người đến, bạn biết đấy, họ ở phía sau, và sau đó đột nhiên họ vượt qua nhau. Bạn có thể thấy nó từ quan điểm của một camera. Đây là những gì một camera sẽ cung cấp cho bạn. Bạn thấy tất cả những người này, họ được phát hiện trực tiếp. Đây là đám đông xung quanh robot, và robot cần đưa ra quyết định. Và nếu bạn chú ý, bạn sẽ thấy rằng đột nhiên bạn có những người đi bộ xuất hiện bên trái và bên phải. OKAI, bạn không thể nhìn thấy điều đó. Và tại một số thời điểm, nó quá đông đúc đến mức họ hầu như không thể tìm thấy đường đi qua đó. Bạn phải tính toán những điều này trong mili-giây để có thể phản ứng. Chúng tôi cũng có các hệ thống điều khiển cho phép kịch bản xấu nhất xảy ra. Đó là điều gì xảy ra nếu một người đi bộ va vào bạn. Bạn biết đấy, khi bạn tiếp xúc với người đi bộ, giải pháp duy nhất để an toàn cho người đi bộ là bạn hấp thụ năng lượng. Bạn hấp thụ hoàn toàn cú sốc từ va chạm. Làm thế nào bạn có thể hấp thụ sốc từ va chạm? Một là bạn có một cái cản rất linh hoạt, phải không? Hoàn toàn bị biến dạng. OKAI, điều đó ổn nếu người đi bộ chỉ đi bộ. Nếu bạn có một đứa trẻ đến và chạy về phía bạn, tác động sẽ rất mạnh. Rất có thể là cản linh hoạt của bạn sẽ không thể hấp thụ mọi thứ. Một giải pháp thay thế trong robot học là thực hiện điều khiển tuân thủ. Có bao nhiêu bạn quen thuộc với điều khiển tuân thủ? Như bạn có một màn giơ tay. Không ai. Bạn đang tham gia lớp xúc giác. Một người, hai. Được rồi. Vì vậy,
Có một điều mà chúng ta sẽ thấy vào cuối lớp học. Nó hoàn toàn là chìa khóa. Bạn không thể rời khỏi EPFL mà không biết điều khiển tuân thủ có nghĩa là gì trong robot học. Đó là một chiến lược cơ bản để hấp thụ tác động. Kho KAI. Bây giờ, khi bạn tiếp xúc, nó không phải là điều khiển vị trí. Điều khiển vị trí là điều mà chúng ta đã làm trong những năm 1980, 1990 và thậm chí cả những năm 1970. Điều khiển lực, điều khiển tuân thủ thực sự là cách bạn muốn điều khiển robot. Điều khiển tuân thủ có nghĩa là tôi tuân thủ. Vì vậy, nếu bạn va vào tôi sẽ hấp thụ cú sốc và tôi sẽ hấp thụ nó một cách tích cực. Bạn có thể hấp thụ nó một cách thụ động, sự hình thành của vật liệu, hoặc nếu bạn va vào tôi cũng có thể chịu một số tác động và lấy nó và biến đổi động năng thành một cảm xúc mà tôi sẽ tự tạo ra. Bây giờ, nếu tôi là một robot và tôi đang di chuyển vào một đám đông và bạn va vào tôi và tôi bắt đầu lái lùi lại để hấp thụ cú sốc, tôi sẽ va vào người ngay sau lưng tôi. Vì vậy, tuân thủ một cách chủ động cũng có nghĩa là bạn cần chọn hướng di chuyển trong thời gian chạy trong mili giây. Bạn tìm thấy một cái lỗ phía sau bạn quyết định, ok, nó sẽ va vào tôi và tôi sẽ xoay, đưa năng lượng này vào không gian tự do. Vì vậy, đó là loại bộ điều khiển mà chúng tôi muốn xử lý robot, khả năng kiểm soát và tính toán trong mili giây và tìm một đường đi an toàn. Và họ có thể làm được điều đó. Họ có những máy tính tuyệt vời trên bo mạch. Vì vậy, hãy sử dụng sức mạnh tính toán mà họ có bây giờ cho mục đích tốt. Vì vậy, một số bạn có thể đã thấy điều này. Đó là một ứng dụng thú vị mà chúng tôi đã thực hiện vài năm trước để cho thấy rằng có thể điều khiển một robot trong mili giây. Chúng tôi đã làm điều đó vì đó là cách duy nhất để giới thiệu với thế giới rằng bạn thực sự có thể tính toán những thứ rất phức tạp trong mili giây. Vậy tại sao điều này lại phức tạp? Có ai có thể cho tôi biết tại sao điều này lại khó khăn không? Bạn đi. Độ phi tuyến tính cao. Đúng vậy. Vì vậy, chất lỏng bên trong hộp, trong cái này, nhân tiện, không có chất lỏng, nhưng tôi sẽ cho bạn xem các video khác nơi có chất lỏng. Nhưng cái hộp, ngay cả khi nó không chứa đầy chất lỏng, nó vẫn kéo dài. Vì vậy, nó không đối xứng. Nó không phải là một quả bóng. Vì vậy, nó sẽ không bay. Đó là một chuyển động đạn đạo. Đặc biệt, khi bạn muốn bắt nó ở điểm cụ thể đó, nằm ngoài tâm khối lượng, bởi vì điểm đó chắc chắn sẽ xoay. Vì vậy, vâng, điều đó là chính xác. Muốn thêm điều gì đó? Tôi muốn nói rằng vấn đề của quỹ đạo là thủ công. Và sự không chắc chắn. Bởi vì nó phụ thuộc vào con người. Và con người sẽ ném nó. Và bạn không thể đoán ai bạn đang làm. Và anh ta sẽ ném nó. Trên thực tế, nhiều người hỏi chúng tôi, tại sao bạn không có một robot ném cái đó cho một robot khác? Bởi vì tôi điều khiển robot kia, nên không có gì thú vị cả. Phần thú vị là có một con người làm điều đó, bởi vì tôi không điều khiển con người. Vì vậy, khó khăn chính xác là những gì đồng nghiệp của bạn vừa nói. Lượng chất lỏng hoặc chỉ sự phân bố khối lượng của vật thể thường không được biết. Thành thật mà nói, bạn có biết sự phân bố khối lượng của vật thể khi bạn nhặt chúng lên không? Không. Chúng có thể thay đổi do rất nhiều khía cạnh khác nhau. Vì vậy, bạn không biết chính xác điều này. Ngoài ra, còn có hệ số ma sát. Vì vậy, ngay cả khi bạn lấy một quả bóng và bạn ném nó ra ngoài, một trong những khó khăn lớn để dự đoán chuyển động đạn đạo là biết lực cản của không khí. Và lực cản của không khí phụ thuộc vào hệ số ma sát, phụ thuộc vào loại bóng bạn đang sử dụng, vân vân. Nhưng ở đây nó thậm chí còn phức tạp hơn, bởi vì động lực học sẽ có tính phi tuyến tính cao. Vì vậy, bạn phải mô hình hóa điều đó. Và đối với điều này, máy học rất tốt. Bạn có thể sử dụng rất nhiều kỹ thuật hồi quy phi tuyến mà bạn đã thấy nếu bạn đã tham gia lớp máy học ứng dụng. Thông thường, hồi quy siêu vector sẽ thực hiện rất tốt. Mạng hẹp, ý tôi là bạn gọi tên nó. Tất cả chúng sẽ làm rất tốt. Một vấn đề khác là thời gian bay siêu nhanh. Ở đây là 0.4 giây, khoảng nửa giây. Vì vậy, bạn cần phải tính toán rất nhanh. Bạn cần phải tính toán trước. Và quan trọng nhất, bạn cần phải bắt đầu di chuyển. Nó hơi giống như người chơi quần vợt. Nếu bạn đợi cho đến khi quả bóng đến với bạn, thì sẽ quá muộn. Bạn phải xem người đó đang đánh như thế nào, và sau đó bắt đầu chạy với hy vọng theo đúng hướng để bắt nó. Vì vậy, ở đây bạn phải ngừng di chuyển bởi vì robot, chúng ta luôn nghĩ rằng chúng nhanh, nhưng chúng không nhanh đến vậy. Vì vậy, chúng phải bắt đầu di chuyển ở đúng vị trí. Và nó không chỉ là đúng vị trí, đó còn là hướng vì bạn đang bắt một thứ không đối xứng. Vì vậy, nếu bạn muốn bắt nó, bạn cần phải căn chỉnh bản thân với khung tham chiếu của vật thể. Bây giờ, giả sử rằng bạn đã có thể mô hình hóa chính xác quỹ đạo này, rằng bạn có một cách để tính toán đường đi này tại thời gian chạy, và bạn muốn đến đó, bạn phải xác định điểm bắt nó.
Tôi sẽ không nói quá nhiều về nó, nhưng đây là sự phức tạp của riêng nó. Và giả sử bạn có điều này, và bây giờ bạn đang theo dõi chuyển động của vật thể này. Ok, bạn đi, bạn theo dõi, bạn an toàn, bạn bắt đầu di chuyển. Nhưng thực tế là nhận thức của bạn tệ hại. Vì vậy, điều gì xảy ra là, ôi, chết tiệt, tôi đã bỏ một khung hình. Quá tệ bởi vì với tốc độ bay, điều đó có nghĩa là tôi đã không nhìn thấy nó trong một thời gian khá lâu, chưa kể đến việc nó ồn ào. Vì vậy vâng, tôi có thể đặt một bộ lọc Kalman, nhưng trừ khi tôi có các mô hình rất tốt, nó sẽ không có độ chính xác cao. Thực tế là thực sự trai của tôi ở đây. Được rồi, vì vậy bây giờ tôi cần tính toán lại một ước tính, và đây là chuyển động mới, và tôi cần có thể di chuyển đến đó trong thời gian thực. Vì vậy, tôi cần tính toán lại trong thời gian thực một vị trí mới. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ thấy về mặt thuật toán là các thuật toán có thể tính toán lại một đường dẫn trong mili giây. Một đường dẫn đảm bảo tìm một vị trí mới. Ngay cả khi tôi thay đổi vị trí, nó sẽ tìm thấy đường dẫn này, và nó sẽ đảm bảo đạt được đường dẫn đó. Đó là sự đảm bảo về tính ổn định tiệm cận. Một thủ thuật chúng ta sẽ thấy là khóa bản thân vào vật thể đó. Đó là một vật thể ảo, và vì vậy, chúng ta đang di chuyển cùng với nó. Nó giống như chúng ta đang di chuyển khung tham chiếu với vật thể. Điều đó có nghĩa là chúng ta được kết nối với vật thể này. Chúng ta di chuyển cùng với nó, và điều đó rất hữu ích. Nó hữu ích cho nhiều ứng dụng khác nhau. Một trong số đó cũng là di chuyển cùng đám đông. Nếu bạn bắt đầu kết nối bản thân với tốc độ của đám đông, bạn sẽ tự nhiên bắt đầu di chuyển với tốc độ của đám đông, và tự nhiên bắt đầu chậm lại với tốc độ của đám đông. Vì vậy, khái niệm về sự kết nối này cũng sẽ là điều mà chúng ta sẽ xem xét trong lớp học này. Bây giờ, để tóm tắt, những gì chúng ta muốn là có các trình lập kế hoạch cho tất cả các loại robot này, bất kể chúng ở đâu, có thể lập kế hoạch trong mili giây. Và hơn nữa, chúng ta muốn chúng đảm bảo điều gì đó trong trường hợp cụ thể này, rằng đường đi của vật thể sẽ đáp xuống điểm đánh chặn mong muốn. Vì vậy, nếu tôi tóm tắt những thách thức mà các trình lập kế hoạch phải đối mặt, mà chúng ta muốn có cho loại robot mới này như sau. Chúng cần có khả năng xử lý các môi trường động. Bằng động, chúng tôi có nghĩa là những thứ di chuyển, không phải những thứ tĩnh. Hơn nữa, chúng phải có khả năng xử lý thực tế là môi trường chỉ luôn ở mọi thời điểm, chỉ có thể dự đoán một phần và quan sát một phần. Đó là lý do tại sao bạn cần phải phản ứng rất nhanh chóng, vì bạn chỉ có một quan sát một phần. Trong hầu hết các trường hợp, mô hình của môi trường không thể được mô tả rõ ràng bằng các phương trình đã biết. Lưu ý rằng, nếu bạn có thể sử dụng các phương trình đã biết, vui lòng sử dụng chúng. Đừng sử dụng máy học. Nhưng trong rất nhiều trường hợp, bạn không thể. Do đó, bạn phải học các động lực học phù hợp để robot di chuyển trong môi trường này. Và những động lực học này có thể thay đổi vì nó phụ thuộc vào động lực học của môi trường. Điều này đúng với nhiều robot khác. Tôi đã không đề cập đến tất cả các robot, nhưng hãy nghĩ đến tất cả các bộ phận giả hoặc tất cả các bộ xương ngoài. Những robot cần sống trên cơ thể bạn. Chúng cũng phải thích ứng với động lực học của riêng bạn. Chúng phải có khả năng thích ứng với điều này và tìm hiểu các động lực học phù hợp của cơ thể bạn để di chuyển đồng bộ. Vì vậy, nguyên tắc tương tự cũng được áp dụng. Và bây giờ, cuối cùng, và đây sẽ là điều quan trọng theo quan điểm của tôi, là các bộ điều khiển khoản vay mà bạn sẽ học trong lớp học này. Chúng phải đưa ra các đảm bảo để đảm bảo sự an toàn của người dùng và những người xung quanh. Người xung quanh, chúng ta có nghĩa là những người xung quanh. Không chỉ là nếu bạn lấy ví dụ về xe lăn, bạn phải đảm bảo sự an toàn của người trên xe lăn, cũng như những người xung quanh xe lăn. Nó không phải lúc nào cũng dễ dàng. Vì vậy, và để đảm bảo tất nhiên, hoàn thành nhiệm vụ thành công, bởi vì bạn sẽ không thể bán robot của mình nếu robot của bạn không làm những gì bạn muốn. Và nếu tôi có hai robot cẩn thận, một chiếc xe lăn đang điều hướng, và ngay khi nó nhìn thấy một đám đông, nó dừng lại và không di chuyển, sẽ không ai muốn điều này, bởi vì nó vẫn phải di chuyển, nhưng nó phải di chuyển theo cách an toàn. Được rồi, vì vậy với điều này, bây giờ tôi muốn thực hiện một chuyến tham quan rất nhanh về một số phương pháp lập kế hoạch trong robot học. Không có cách nào điều này sẽ toàn diện. Đây không phải là một lớp học về lập kế hoạch và robot học đang thực hiện một tổng quan. Đó là một lớp học về một loại lập kế hoạch cụ thể. Nhưng hãy xem những gì đã được thực hiện cho đến nay. Và tôi đã lấy một vài ví dụ mà bạn đã thấy trong khóa học robot di động. Vì vậy, chúng sẽ rung chuông bằng cách nào đó. Thông thường chúng ta gọi lập kế hoạch là lập kế hoạch đường đi, bởi vì chúng ta lập kế hoạch đường đi, hoặc là lập kế hoạch chuyển động. Có những khác biệt nhỏ, nhưng trong lớp học này, chúng ta sẽ coi chúng là giống nhau, được chứ? Chúng ta lập kế hoạch một đường đi không nhất thiết cần bạn lập kế hoạch chuyển động, bởi vì lập kế hoạch một đường đi là nói,
Được rồi, tôi sẽ đi vòng quanh những chiếc ghế đó lên đến đó. Nhưng nó không cho biết cách tôi sẽ di chuyển chân để có thể làm điều đó. Vì vậy, đó là một sự khác biệt nhỏ giữa lập kế hoạch đường đi và lập kế hoạch chuyển động. Nhưng trong lớp học này, nó sẽ giống nhau bởi vì chúng ta sẽ trực tiếp điều khiển chuyển động của robot. Vì vậy, trong một thời gian rất dài, mọi người đã nghĩ về lập kế hoạch đường đi và lập kế hoạch chuyển động như một thứ duy nhất. Đó là di chuyển một robot có bánh xe. Chúng tôi rất quan tâm đến việc di chuyển trong môi trường 2D và di chuyển mọi thứ xung quanh với rất nhiều chướng ngại vật khác nhau. Vì vậy, sự phức tạp của trình lập kế hoạch hoặc lập kế hoạch liên quan sau đó chủ yếu đến 3 yếu tố khác nhau. Yếu tố đầu tiên là quyết định xem bạn có một chiếc xe toàn phương hay không toàn phương hay không. Bạn đã thấy chuyển động của cái này. Đó là toàn phương hay không toàn phương. Dù sao thì bạn có biết sự khác biệt không? Dạ có. Một chiếc xe bình thường sẽ không di chuyển như vậy. Tôi không hiểu tại sao chúng ta không có những chiếc xe di chuyển như vậy. Điều đó sẽ rất hữu ích. Điều đó sẽ rất tuyệt, phải không? Vậy cái này là toàn phương. Nó đang di chuyển như một con cua. Nó có thể di chuyển theo mọi hướng có thể, tất nhiên, rất tốt. Và hầu hết các robot thì không. Điều này làm cho trình lập kế hoạch đường đi trở nên khó khăn hơn. Bởi vì sau đó bạn phải tính toán một đường cong khả thi để robot đi qua. Vì vậy, nó đang thêm sự phức tạp. Và đó là lý do tại sao chúng ta thường thiết kế đường để giúp giải quyết vấn đề đó dễ dàng hơn. Các con đường có độ cong dễ dàng, thường là để xe xử lý. Môi trường được biết đầy đủ hoặc một phần. Đây không phải là một vấn đề mới. Đây là một vấn đề đã được giải quyết trong nhiều thập kỷ. Đó là một vấn đề. Bạn biết bao nhiêu về môi trường? Bạn có thể nhận thức được bao nhiêu? Trong một chiếc xe hơi, thông thường, đó là tất cả những gì bạn thấy. Đó thực sự là tất cả những gì chiếc xe của bạn sẽ thấy nếu đó là một chiếc xe tự hành. Đó thực sự là những gì ở phía trước, đôi khi ở phía sau, nhưng thường là ở phía trước. Và chúng không có một trường nhìn rất lớn. Nếu bạn chú ý đến trường nhìn được cung cấp trên máy ảnh và trên LiDAR cho hầu hết các xe tự hành mà chúng ta thấy xung quanh, thì trường nhìn không vượt quá những gì tôi đang hiển thị ở đây. Vì vậy, chúng không nhìn thấy ở bên cạnh. Vì vậy, nếu có một người đi bộ muốn băng qua đây, như có thể xảy ra, một đứa trẻ quyết định nhảy trước xe, rất có thể nó không nằm trong trường nhìn của máy ảnh. Chúng không lớn đến thế. Vì vậy, khá hẹp, hơi giống những con ngựa khi chúng ta đặt những thứ đó và chúng không thể nhìn thấy trong một thời gian. Và điều tương tự cũng xảy ra khi bạn lái xe. Bạn biết rằng bạn có những gì chúng ta gọi trong tiếng Pháp. Có những vùng tối mà bạn không thể nhìn thấy. Và bạn biết, và sau đó bạn đặc biệt chú ý đến điều này. Sau đó, họ cũng biết rằng môi trường có thể có hai trường hợp. Một là môi trường tất định, và sau đó là những môi trường ngẫu nhiên. Và một lượng lớn công việc trong lập kế hoạch đường đi đã được dành để thực hiện lập kế hoạch ngẫu nhiên. Vì vậy, về cơ bản bạn đang xây dựng một khái niệm về lập kế hoạch xác suất, khả năng đường đi này dẫn đến mục tiêu cao như thế nào. Và tất nhiên, bạn càng có nhiều thông tin về thế giới, bạn càng có nhiều cơ hội tìm thấy mục tiêu. Vì vậy, nói chung, chúng ta có thể thấy hai chính. Có nghĩa là đám đông các phương pháp lập kế hoạch đường đi. Có các phương pháp lập kế hoạch đường đi toàn cầu. Điều đó có nghĩa là những phương pháp này, chúng đã tính toán tất cả các đường đi có thể. Nó hoàn chỉnh, nó đầy đủ. Nó rất khó khăn bởi vì điều đó có nghĩa là bạn cần có thể thực hiện một tìm kiếm đầy đủ. Vì vậy, nó hoạt động trong môi trường rời rạc. Và từ tập hợp các đường đi đó, sau đó bạn có thể coi những đường đi tối ưu theo hàm chi phí của bạn. Đường đi nhanh nhất, đường đi dẫn đến lượng xoay ít nhất, hoặc đường đi đòi hỏi lượng năng lượng ít nhất. Có rất nhiều chi phí khác nhau có thể được xem xét. Có rất nhiều ưu điểm. Ưu điểm chính là nếu bạn có thể đầy đủ, thì tất nhiên bạn biết rằng bạn sẽ đạt được tính tối ưu toàn cầu. Đó sẽ là con đường tốt nhất mà bạn có thể mơ ước. Bạn cũng biết rằng bạn đã xem xét mọi thứ, vì vậy bạn có tính hoàn chỉnh của tìm kiếm. Bạn đã không bỏ lỡ bất cứ điều gì. Nó rất, ý tôi là, thật tuyệt khi biết. Bạn biết rằng bạn sẽ hội tụ về mục tiêu nếu bạn có một mục tiêu, bất cứ nơi nào bạn muốn đến. Và bạn cũng biết rằng nó khả thi. Tính khả thi là một sự trở lại chiến lược. Vì vậy, thường thì đó là hai khía cạnh, đó là tính khả thi và tính tối ưu. Và nếu bạn có thể hoàn thành tìm kiếm của mình, thì bạn sẽ có cả hai. Bạn sẽ có tính khả thi và tính tối ưu. Có một số nhược điểm. Một trong những nhược điểm rõ ràng là nó đòi hỏi liệt kê đầy đủ. Vì vậy, điều đó vẫn có thể,
nhưng nó chỉ có thể trong một số trường hợp nhất định. Lịch trình tàu hỏa, ở một mức độ nào đó, khi bạn tính toán nơi họ phải đi từ thành phố này sang thành phố khác, và bạn có thể liệt kê tất cả các kết hợp có thể có của những chuyến tàu đó. Giả sử rằng họ mất một khoảng thời gian cố định để đi từ nơi này đến nơi khác, bởi vì chúng đang trên đường ray, vì vậy có ít tính không xác định hơn nhiều. Điều tương tự cũng áp dụng cho tàu điện ngầm khi chúng hoàn toàn tự động. Nếu bạn có nhiều tàu điện ngầm, chúng chỉ sống trên đường ray riêng của chúng, không có gì khác trong tàu điện ngầm. Bạn đang kiểm soát môi trường, vì vậy điều đó khả thi. Vẫn còn nhiều ví dụ khác nhau nơi điều đó có thể xảy ra. Nó phụ thuộc vào kiến thức toàn cầu về thế giới. Vì vậy, ngày nay, cách duy nhất để có được kiến thức toàn cầu về thế giới là xây dựng một thế giới cho robot. Do đó, ví dụ tôi vừa đưa cho bạn, tàu điện ngầm, tàu hỏa bạn xây dựng đường ray, và chỉ có tàu hỏa, chỉ có tàu điện ngầm sẽ rời đi trên những đường ray đó. Nhưng nó không áp dụng cho biểu diễn thế giới liên tục. Vì vậy, bằng cách nào đó, ngay cả khi bạn điều khiển tàu hỏa và tàu điện ngầm, bạn cần phải rời rạc hóa điều này. Bạn cần xem xét nó như tôi đang đi từ A đến B, và thời gian giữa hai điểm là cố định. Vì vậy, điều này trở thành một phân đoạn. Đó là một hành động khác, và nó rời rạc hóa các hành động. Và sau đó, bạn có thể lý luận về những hành động này, và bạn có thể cân bằng chi phí của việc chọn tổ hợp hành động này so với tổ hợp hành động khác. Nhưng nếu bạn là một robot di chuyển trong căn phòng này, bạn không thể thiết kế căn phòng này. Trừ khi bạn yêu cầu tất cả sinh viên ở yên vị trí, bạn không thể di chuyển cho đến khi robot rời đi. Vì vậy, trong thế giới thực, điều đó không thể. Và vì vậy, những điều này, ở một mức độ lớn, đã không được xem xét nhiều ngoại trừ các trường hợp mà tôi đã đề cập trong tự động hóa cho các môi trường được kiểm soát rất tốt. Hầu hết mọi người xem xét lập kế hoạch quá khứ địa phương. Tại một thời điểm nào đó, họ đã phải nói, nhìn này, vì chúng ta không thể có tìm kiếm đầy đủ, tìm kiếm toàn cầu. Điều tốt nhất chúng ta có thể làm là ít nhất là đầy đủ về mặt cục bộ. Và sau đó câu hỏi là cục bộ là gì? Điều đó có nghĩa là bạn cần tính toán một tập hợp con của quá khứ trong một vùng lân cận nơi bạn đang ở bây giờ. Nhưng điều đó có nghĩa là gì nơi tôi đang ở bây giờ? Đó không chỉ là vị trí. Nó có thể là vị trí của nhiều tác nhân khác ở các vị trí khác nhau. Nó có thể là nơi tôi đang ở bây giờ theo thời gian, hoặc trong không gian, hoặc cả hai. Và sau đó, chân trời thời gian xung quanh vùng lân cận theo thời gian, và vùng lân cận trong không gian sẽ là hai yếu tố chính sẽ thay đổi hoàn toàn trình lập kế hoạch của bạn. Giả sử rằng bạn có thể xác định vùng lân cận này theo một cách mà nó vẫn đủ tốt để lập kế hoạch, và đủ an toàn để lập kế hoạch trước, thì bạn vẫn có thể thực hiện một tìm kiếm đầy đủ ở một mức độ nào đó, và xác định đường đi tối ưu trong số tập hợp này. Có thể bạn không còn đầy đủ nữa, nhưng bạn sẽ tìm kiếm một số lượng đường đi đủ, nghĩ rằng bạn đã cạn kiệt các biến khác nhau. Bây giờ, ưu điểm thường là bạn chỉ cần kiến thức địa phương về thế giới. Bạn vẫn cần kiến thức về thế giới, nhưng là địa phương. Đảm bảo rằng thông thường bạn nhanh và phản ứng nhanh. Bạn có thể thay đổi ngay lập tức các tình huống, thay đổi. Bạn luôn xem xét mọi thứ như chúng đang diễn ra ngay bây giờ, vì vậy bạn có thể thích ứng. Bạn có thể thích ứng với điều khiển thời gian thực, và bạn cũng có thể thích ứng với nhận thức robot cục bộ, bởi vì bạn chỉ nhìn vào những gì cục bộ. Vì vậy, bạn không quan tâm nếu bạn không thể nhìn thấy phía sau bức tường, bởi vì bạn chỉ nhìn vào những gì xung quanh bạn. Tất nhiên, nhược điểm là có thể bạn không tìm thấy một đường đi khả thi đến mục tiêu, bởi vì bạn chỉ cục bộ. Vì vậy, bạn có thể nghĩ rằng đó là một cách tốt để đến đó. Sau đó, một khi bạn đạt đến nơi đó, bạn sẽ thấy không có đường đi xung quanh. Chỉ khi bạn ở toàn cầu, bạn mới có đủ tầm nhìn để thấy rằng, để đến cuối phòng, bạn cần đi bên trái chứ không phải bên. Các đường đi có thể không tối ưu vì bạn chỉ xem xét những đường đi gần đó. Có thể là bạn đã không cạn kiệt, và nó phụ thuộc rất nhiều vào kinh nghiệm để xác định tất cả các đường đi. Và vì vậy, điều này dẫn đến hàng nghìn công trình khác nhau. Hầu hết trong số đó là để xác định khái niệm về địa phương, và khái niệm về kinh nghiệm này. Nó không dễ dàng như vậy, nhưng có rất nhiều thứ, và tôi sẽ không tổng quan về chúng. Chỉ để cung cấp cho bạn một cái nhìn tổng quan nhanh về ý nghĩa của điều này trong một thế giới 2D. Tôi cho rằng bạn có những robot điển hình bắt đầu từ đây, phải đi đến mục tiêu này ở đây, và có hai chướng ngại vật trên đường. Nếu tôi có điều hướng toàn cầu, tôi có thể tính toán trước, tôi có kiến thức toàn cầu về thế giới, thì thông thường những gì người ta thường làm là phân tách, rời. Thông thường, đó là phân tách rời rạc hóa hành động trong các trạng thái, và sau đó tìm một đường đi tối ưu không có chướng ngại vật. Tôi sẽ nói, ok, điều đó thật tuyệt. Tôi có một cái nhìn toàn cầu về thế giới. Tôi đã phân tách nó. Tôi nghĩ mọi thứ đều tốt. Nhưng nó hoàn toàn phụ thuộc vào việc rời rạc hóa hành động này. Với một sự rời rạc hóa như vậy, đó là một lựa chọn tồi.
Bạn có thể thấy tại sao không? Tại sao đó là một lựa chọn tồi? Vâng. Quá lớn. Vì vậy, không may là có một chướng ngại vật trong mọi ô đó. Vì vậy, nó sẽ đi và sau đó binh, và sau đó binh một lần nữa, và sau đó nó sẽ không hoạt động. Và tất nhiên, tôi phải chuyển sang một ô có hạt mịn hơn. Nhưng ngay khi tôi làm điều đó, tôi sẽ tăng chi phí tính toán. Và tại một thời điểm nào đó, đó là một sự đánh đổi. Tôi tăng độ rời rạc lên bao nhiêu? Tôi tăng chi phí tính toán lên bao nhiêu để đạt được một thứ gì đó tối ưu toàn cầu? Và ý tưởng sẽ là cũng có thể rời rạc quá khi tôi đi. Đã có nhiều kỹ thuật thực hiện điều đó. Quyết định sử dụng trước tiên một lưới rất lớn. Chúng tiến triển. Và sau đó khi chúng đến gần các chướng ngại vật, thì chúng rời rạc quá lưới nhiều hơn. Và sau đó chúng tăng cường lại lưới một lần nữa. Với nhược điểm là khi bạn làm điều đó, bạn sẽ tăng và giảm chi phí tính toán khi bạn đi. Và bạn không còn có thể đảm bảo mất bao lâu để bạn tìm thấy một đường đi khả thi. Ok, nhưng nếu tôi làm điều đó thì ít nhất điều đó vẫn ổn. Vì vậy, việc tính toán tất cả các đường đi sẽ nhanh chóng trở nên khó khăn khi kích thước của thế giới tăng lên. Ở đây, chúng ta chỉ ở trong 2D. Nhưng tất nhiên, khi bạn tính toán đường đi của một robot có đầy đủ bậc tự do, như những gì chúng ta đang xem xét trong nhiều phòng thí nghiệm trên thế giới để điều khiển một robot hình người. Vì vậy một robot trông giống như chúng ta, một robot có thể uốn cong và lấy một thứ gì đó bên dưới, thì điều đó thực sự trở nên rất khó khăn. Ngoài ra, việc có các trạng thái rời rạc có một hạn chế thực sự lớn là bạn có những robot sẽ làm như thế này và cả hai. Cá nhân tôi muốn một robot di chuyển giống như chúng ta một cách trơn tru, liên tục với hệ thống điều khiển liên tục. Được rồi, vì vậy quan điểm thay thế mà chúng tôi được đề xuất vào khoảng cùng thời điểm với con đường toàn cầu này là thực hiện điều hướng toàn cầu trong thế giới liên tục với một thứ được gọi là trường tiềm năng. Và tôi nghĩ rằng bạn đã thấy một số trong số đó. Và các kỹ thuật chúng ta sẽ thấy trong lớp học này bị ảnh hưởng bởi phương pháp này. Vì vậy, khái niệm về một trường tiềm năng, tôi chỉ vẽ nó ở đây một cách sơ đồ, là bạn có một loại tiềm năng năng lượng nào đó, và nó đang đưa bạn đến mục tiêu. Vì vậy, nó giống như tôi bị thu hút đến cuối thế giới. Và nếu nó được thực hiện tốt, tiềm năng này cũng đang lái tôi đi đúng hướng. Vì vậy, ở đây tôi đang hiển thị một tiềm năng tuyến tính, đó là đơn giản nhất mà bạn có thể nghĩ. Nhưng chúng ta sẽ thấy trong lớp học này rằng chúng ta có thể có các tiềm năng phi tuyến tính, những thứ cho phép bạn thực sự di chuyển theo một hướng cụ thể mà bạn muốn. Tiềm năng năng lượng này, vì vậy ưu điểm của năng lượng tiềm năng là thông thường khi bạn đạt đến mức tối thiểu thì bạn cũng được gọi là ổn định. Trừ khi bạn tiêm năng lượng, bạn sẽ không di chuyển. Vì vậy, điều đó sẽ đảm bảo rằng bạn đến mục tiêu và sau đó bạn bắt đầu nó. Bây giờ, điều đó không sao nếu bạn đang ở trong một không gian trống, nhưng ngay khi bạn có chướng ngại vật, bạn cần phải làm gì đó với chúng. Và vì vậy, ý tưởng đầu tiên được đưa ra vào thời điểm đó là đẩy lùi, tạo ra các trường vector đẩy lùi, ngược lại. Và vì vậy, tôi có các hàm năng lượng hiện đang đẩy tôi ra xa, nhưng cục bộ chỉ có một hiệu ứng cục bộ. Và vì vậy, tôi có thể kết hợp cái toàn cầu này, nó đang kéo tôi đến đó, và tất cả những thứ này đang đẩy tôi xung quanh. Và vì vậy, chuyển động cuối cùng sẽ là sự kết hợp của cả hai. Vì vậy, tôi tuân theo điều này, miễn là có một đường đi tự do, tôi đến gần chướng ngại vật, và sau đó tôi đang di chuyển bằng cách kết hợp cả hai. Bây giờ, tôi kết hợp chúng như thế nào? Đó là một câu hỏi lớn. Tôi phải kết hợp chúng theo một cách mà có lẽ một điều người ta xem xét trực tiếp là thông thường ở đây. Mũi tên màu đỏ, là mũi tên mà tôi di chuyển. Tích trong với trường vector từ chướng ngại vật là hoàn toàn dương. Điều đó có nghĩa là tôi không bao giờ chỉ vào chướng ngại vật. Đó là một thủ thuật rất đơn giản. Về mặt toán học, bạn có thể tính toán điều đó ngay lập tức, thật dễ dàng. Nhưng vấn đề là khi bạn ở chính xác giữa hai. Bởi vì trong trường hợp này, bạn có thể chỉ cần nói, đặt repels của bạn ở đó, repels của bạn ở đây, và sau đó có thể bạn thậm chí không bị kéo về phía trước. Vì vậy, có rất nhiều cái mà chúng ta gọi là cực tiểu cục bộ trong phương pháp này. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy những cách mà điều này có thể tránh được, nơi chúng ta có thể tìm hiểu các trường tiềm năng phi tuyến tính, kéo bạn xung quanh những chướng ngại vật đó, đảm bảo rằng bạn đến đó, đảm bảo rằng bạn không xâm nhập bất kỳ chướng ngại vật nào, và bạn không thấy bị đặt ở bất kỳ đâu. Vì vậy, các phương pháp tiếp cận đầu tiên đã được đưa ra bởi nhóm Osakawa, vẫn là một giáo sư rất tích cực trong lĩnh vực này. Ông cũng đã đưa ra nhiều điều khác nhau mà bạn có lẽ đã nghe nói đến. Và đây là một ý tưởng tuyệt vời.
Tất nhiên, giống như bất kỳ ý tưởng tuyệt vời nào là có những ưu và nhược điểm. Vì vậy, nó có lợi thế là cung cấp các tác vụ ở dạng đóng mà bạn có thể tính toán rất nhanh chóng cũng liên tục trong thế giới thực. Nhưng tất nhiên, nó nhạy cảm với khái niệm cực tiểu cục bộ hoặc cực tiểu cục bộ này vì có rất nhiều. Và cũng để tinh chỉnh sự kết hợp này, tôi đẩy lùi từ cái đó nhiều bao nhiêu so với cái kia. Làm thế nào để tôi điều chỉnh hai cái đó? Sau đó, có những phương pháp tiếp cận khác đã được đưa ra bởi những người kiểm soát nhiều hơn, như Jean-Jacques Flaubert và Cortex, cũng như Raymond. Có nhiều nhà toán học được đào tạo hơn, và họ đã đưa ra những cách mới để tính toán các trường vector này, bao gồm cả các chướng ngại vật mang lại những đảm bảo lý thuyết này. Vì vậy, phương pháp tiếp cận mà chúng ta sẽ thấy là phần mở rộng của những loại công trình đó. Tôi sẽ không đi vào chi tiết hơn nữa. Đây chỉ là một lịch sử về lập kế hoạch chuyển động robot thông qua các cuốn sách khác nhau. Có một số lượng lớn những cuốn sách đó. Cái gần đây nhất mà bạn có thể muốn xem là lập kế hoạch chuyển động cho robot hình người. Bởi vì đây là nơi họ thực sự đưa tất cả các kỹ thuật lập kế hoạch chuyển động này để điều khiển robot toàn thân. Tất nhiên, nó phức tạp hơn bởi vì bạn cũng phải tính toán sự cân bằng. Bạn phải tính toán chuyển động của chân, đặc biệt nếu bạn có chướng ngại vật xung quanh. Vì vậy, nó có thể khá tốt cho bạn nếu bạn quan tâm. Một số cuốn sách đó có sẵn trực tuyến. Ít nhất thì tôi đã tìm thấy 2 cuốn này hoàn toàn được truy cập miễn phí. Và cái còn lại, bạn có thể có quyền truy cập vào nó thông qua thư viện EPFL. Và đây chỉ là một phần lịch sử và một số công việc gần đây về tiềm năng. Vì vậy, với điều này, chúng ta vừa kịp giờ cho giờ giải lao. Tôi sẽ kết thúc bằng cách cho bạn biết một chút về phần tiếp theo của bài giảng và những gì chúng ta sẽ làm trong lớp học này. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ xem xét là lập kế hoạch đường đi với các hệ thống động lực, nhưng chúng ta sẽ xem xét cách chúng ta có thể học chúng. Vậy lập kế hoạch đường đi với các hệ thống động lực là gì? Đây là những khái quát của các phương pháp trường tiềm năng. Điều đó có nghĩa là chúng cung cấp biểu thức phân tích dạng đóng, mô tả tất cả các đường đi khả thi. Đó là một phương trình duy nhất, được chứ? Và chúng có thể được kết hợp với học máy để học trường vector. Chúng tạo ra động lực phi tuyến. Điều đó rất quan trọng. Trong một thời gian dài, những trường vector này là tuyến tính. Bạn chỉ có thể di chuyển với một tiềm năng tuyến tính, và nó sẽ trở thành tuyến tính như một hiệu ứng của chướng ngại vật. Nhưng bây giờ có thể học các trường tiềm năng ban đầu phi tuyến tính. Điều đó đặc biệt thú vị khi bạn đang di chuyển một robot. Vì vậy, chúng cung cấp các đảm bảo ổn định. Ưu điểm nếu bạn phản ánh trở lại hai xu hướng này, bạn có phương pháp lập kế hoạch toàn cầu và phương pháp lập kế hoạch cục bộ. Ưu điểm là chúng kết hợp một số ưu điểm của các kỹ thuật lập kế hoạch toàn cầu và một số ưu điểm của các kỹ thuật lập kế hoạch cục bộ. Vì vậy, tương tự như các kỹ thuật lập kế hoạch toàn cầu, bạn có sự đảm bảo về sự hội tụ đến mục tiêu này. Ngay cả khi bạn không nhìn thấy mọi thứ, bạn biết rằng có một đường đi, và thường là nhiều hơn một đường đi sẽ hội tụ đến mục tiêu. Và tương tự như các kỹ thuật lập kế hoạch cục bộ, bạn có thể thực hiện điều khiển nhanh và phản ứng nhanh. Tại sao? Bởi vì bạn đang ở trong vòng kín. Bạn đang ở dạng đóng, xin lỗi. Bạn là dạng đóng. Vì vậy, bạn không phải tối ưu hóa. Bạn không phải tìm kiếm một đường đi. Nó được cung cấp cho bạn bởi vì nó là một phương trình đảm bảo rằng luôn có một đường đi. Nhưng tất nhiên, có những hạn chế. Một là nó đòi hỏi một số kiến thức về thế giới, thông thường là vị trí của mục tiêu, vị trí của chướng ngại vật hoặc nó cần được đào tạo bởi điều đó. Vì vậy, nó phụ thuộc vào thông tin mà bạn đã cung cấp bằng cách đào tạo. Nó phụ thuộc vào việc có một tập hợp các đường đi khả thi mẫu để học hỏi. Đó là phần khó khăn nhất. Đây là những gì bạn sẽ xem xét hôm nay để tạo ra tập hợp các đường đi khả thi này để bắt đầu. Và cách rõ ràng nhất để làm điều đó là thực hiện nó với một phương pháp lập kế hoạch tốt, điển hình như điều khiển MPC. Tính toán chậm. Bạn sẽ thấy nó chậm. Chúng tôi sẽ chỉ cho bạn thấy rằng nó chậm hơn nhiều so với hệ thống động lực, nhưng bạn cần nó để khởi động. Vì vậy, bạn sẽ tạo ra các quỹ đạo khả thi. Bằng khả thi, chúng tôi có nghĩa là khả thi về mặt động học và động lực học. Vì vậy, con đường khả thi, robot có thể di chuyển ở tốc độ đó, có thể tạo ra gia tốc này, có thể di chuyển xung quanh những chướng ngại vật. Bạn đảm bảo rằng có một số đường đi. Bạn tính toán cái này, tốn thời gian. Bạn giải quyết điều đó trên máy tính trong một khoảng thời gian khá lâu, và sau đó bạn nhận được một số đường đi khả thi. Và từ đó, bạn có thể tìm hiểu một giải pháp dạng đóng. Vì vậy, chìa khóa này là kết hợp kỹ thuật lập kế hoạch này, điều khiển MPC với giải pháp dạng đóng hiện tại. Bây giờ, một hạn chế khác vẫn cần gạch chân là đường dẫn đã học chỉ tối ưu nếu đường dẫn được chứng minh là tối ưu. Vì vậy, tốt hơn là nên sử dụng điều khiển tối ưu cho việc này, vì sau đó bạn biết rằng bạn có một số đảm bảo về tính tối ưu để bắt đầu. Và độ chính xác của mô hình đường đi sẽ phụ thuộc vào độ chính xác của đường dẫn đã học.
Điều đó có nghĩa là về kỹ thuật học máy của bạn. Và vì vậy, chúng tôi sẽ dành khá nhiều thời gian để kiểm tra điều này, xem trong buổi thực hành mức độ này phụ thuộc vào lựa chọn siêu tham số như thế nào. Vì vậy, với điều này, chúng ta sẽ dừng lại ngay bây giờ, 1 giờ giải lao 15 phút, và sau đó chúng ta sẽ tiếp tục lúc 2 giờ 15. Ok, vì vậy, đối với phần thứ hai của lớp học, những gì tôi muốn trình bày là trước tiên, hãy nhắc nhở bạn về một số khái niệm cơ bản về cách chúng ta điều khiển robot. Và trọng tâm của chúng ta sẽ chủ yếu là một cánh tay robot khớp nối, một cánh tay duy nhất. Chúng ta thấy các ví dụ về việc điều khiển nhiều robot trong số đó, nhưng chúng ta sẽ bắt đầu ở đây với chỉ lập kế hoạch chuyển động, không phải trong 2D mà trong các chiều cao hơn. Vì vậy, trong lớp học này, bạn sẽ thấy hai robot đó. Ở đây, ở phía bên trái, chúng ta có một bộ thao tác cánh tay 4 bậc tự do được gắn với một bộ gấp 1 bậc tự do. Đó là mô hình mà bạn sẽ có trong MATLAB, và bạn sẽ làm việc với mô hình đó trong buổi thực hành robot và trong suốt buổi MATLAB. Cái này, bộ thao tác 7 bậc tự do cộng với bộ gấp 1 bậc tự do. Đây là robot mà bạn sẽ có thể sử dụng trong buổi thực hành robot trong phòng thí nghiệm mà tôi đã đề cập trước đó. Bây giờ, hai robot này là những ví dụ về sự phức tạp điển hình khi bạn điều khiển một robot, và bạn điều khiển đường đi của một robot với số lượng bậc tự do lớn hơn so với khi bạn làm như vậy với một chiếc xe hơi. Vì vậy, thông thường, một cánh tay robot sẽ có từ 4 đến 7 bậc tự do, tùy thuộc vào loại bạn sử dụng. Vì vậy, thông thường 4 là khá có vấn đề, và bảo thủ bạn không thể làm được nhiều trừ khi bạn muốn thực hiện chuyển động phẳng. Điều này sau đó rất mạnh mẽ với robot Delta như một ví dụ. Nhưng khi bạn muốn có một robot có thể thực hiện thao tác hơi giống với cánh tay người, thì thông thường 7 bậc tự do là hữu ích. Vì vậy, 7 bậc tự do, bạn có 3 ở phía dưới, hơi giống nhau, nhưng chúng là các khớp nối tiếp, hơi giống với vai của chúng ta. Sau đó, bạn có một cho khuỷu tay, và sau đó bạn có thể có 3 ở đây, nhưng chúng cũng nối tiếp sẽ điều khiển xoay, dạng khép dạng mở, và mở rộng nguệch. Vì vậy, trong khóa học này, chúng ta sẽ luôn giả định rằng chúng ta có một hệ thống có thể điều khiển hoàn toàn. Tôi muốn nhấn mạnh điều này. Vì vậy, nó sẽ là một cánh tay robot thừa. Thừa vì chúng ta sẽ điều khiển điểm cuối. Và khi chúng ta điều khiển điểm cuối, chúng ta đang điều khiển 3 hoặc 6 bậc tự do. 3 vì nó là phép tịnh tiến trong x, y, z. 6 khi chúng ta cũng đang kiểm soát hướng. Và khi chúng ta đang điều khiển 7 bậc tự do, chúng ta thấy 6 bậc tự do ràng buộc, quá khứ, thì chúng ta đang ở trong trường hợp một robot thừa. Giả sử rằng tất cả các bậc tự do đều có thể điều khiển được. Vì vậy, đó là những gì chúng ta sẽ giả định. Chúng ta không ở trong trường hợp sẽ có một khớp không thể điều khiển được. Điều này có thể xảy ra, điển hình là với các khớp linh hoạt. Vâng, và thông thường chúng ta sẽ bỏ qua bộ gấp, nhưng nó có thể hữu ích trong thực tế để nhặt đồ, nhưng chúng ta sẽ bỏ qua nó ngay bây giờ. Vì vậy, khi tôi nói về cánh tay robot, tôi đang nghĩ về chuyển động của điểm cuối. Vì vậy, không nghĩ về bộ gấp ngay bây giờ, mà chỉ là chuyển động của ở đây, bộ chuyển động cuối. Vâng. Mà, như tôi đã nói, thường điều khiển 3 bậc tự do hoặc 6. Vì vậy, không gian khả thi của chuyển động của các khớp, và các khớp là sự khớp nối của robot, được gọi là không gian cấu hình. Đó là một định nghĩa. Và không gian khả thi của chuyển động của robot trong không gian Ducat được gọi là không gian làm việc. Vì vậy, hãy nhận biết hai khái niệm này. Không gian cấu hình là số lượng cấu hình có thể có mà tôi có thể có. Vì vậy, nếu tôi cho bạn một điểm trong không gian, thì có vô số cấu hình. Tôi không thể thực sự làm điều đó với cánh tay của mình, nhưng bạn có thể có nhiều cấu hình khác nhau sẽ dẫn đến cùng một điểm trong không gian. Vì vậy, đó là không gian cấu hình, số lượng cấu hình có thể có mà cánh tay của bạn có thể có trong không gian chiều cao này. Và không gian làm việc thường là nơi robot có thể di chuyển trong thế giới của chúng ta, trong không gian Ducat. Vì vậy, không gian cấu hình là tập hợp các quy. Tôi sẽ ký hiệu bằng quy bây giờ tất cả các khớp thuộc về L và quy, 7 hoặc 4 trong các ví dụ của chúng ta. Và chúng bị giới hạn bởi mức tối đa của mỗi khớp. Điều này thường được biết đến
điều này được biết đến như là động học của robot. Vì vậy, đối với mọi robot đơn lẻ, những giới hạn này đã được biết, và bạn sẽ thấy rằng trong mô phỏng, bạn sẽ được cung cấp trước bởi chuỗi động học, cũng như giới hạn. Không gian làm việc là tập hợp các x thuộc về L mũ N của chúng ta, thường là 3 hoặc 6, sao cho có một giải pháp. Điều đó có nghĩa là có ít nhất một cấu hình khớp. Trong không gian cấu hình dẫn đến vị trí x này, H là động học chuyển tiếp. Và nếu bạn không quen thuộc với điều này, thì đừng ngần ngại đặt câu hỏi, bởi vì chúng ta sẽ sử dụng động học chuyển tiếp này trong ví dụ MATLAB ở đây. Vì vậy, nếu tôi trình bày ví dụ sơ đồ này mà bạn có ở đây, mà bạn cũng tìm thấy trong cuốn sách, thì đây là cấu hình Q. Đây là một vector và nó biểu thị bây giờ góc quay Q1, Q2, Q3, Q4 cho cánh tay 4 bậc tự do này. Vì vậy, mỗi Q là một góc trong không gian và vị trí bộ chuyển động cuối ở. Và khi tôi muốn tính toán điển hình không gian làm việc, thì tôi sẽ lấy mẫu các cấu hình khả thi. Điển hình là bằng cách lấy mẫu các vị trí khác nhau của các khớp. Và điều này sẽ cho tôi bây giờ một vùng trong không gian, trong 3D hoặc trong 6D, là không gian làm việc của robot. Vì vậy, đây là những biểu diễn điển hình mà tôi sẽ sử dụng lại trong suốt lớp học. Đây là ảnh chụp nhanh về những gì bạn có thể nhận được trong mô phỏng nếu bạn muốn tính toán rõ ràng không gian cấu hình này. Nhân tiện, đây cũng được gọi là seed space của hệ thống robot. Vì vậy, ở đây, điều này được thực hiện cho cánh tay Kuka, có 7 bậc tự do, rất giống với Franca mà bạn sẽ sử. Và vì vậy, bạn có thể tính toán điều này bằng cách lấy mẫu. Vì vậy, chúng ta đi vào tất cả các cấu hình có thể có. Thông thường, chúng ta làm điều đó bằng cách áp dụng một sin trên mọi khớp đơn lẻ. Chúng ta lấy mẫu tất cả các vị trí có thể có. Và sau đó, chúng ta nhận được một phân phối có thể được biểu diễn. Những gì bạn thấy trong biểu diễn này ở đây, và tôi sẽ chỉ ra điều đó sau trong một lớp học khi chúng ta xem xét việc tránh chướng ngại vật ở dạng độc, là với học máy. Chúng ta có thể tìm hiểu một biểu diễn rõ ràng của không gian cấu hình cũng như không gian làm việc. Tại sao? Bởi vì chúng ta nhận được các điểm mẫu. Các điểm mẫu trong các chiều cao có thể được biểu diễn ở một mật độ. Vì vậy, bạn có thể sử dụng các kỹ thuật dựa trên mật độ, điển hình là như Gaussian Mixture Model, và bạn cũng có thể nhận được một giới hạn về mật độ. Bạn cũng có thể sử dụng Support Vector Machines, chẳng hạn, trên mạng Neuron. Bạn có thể sử dụng điều này như một bài toán phân loại một lớp. Tại sao một lớp? Bởi vì tất cả các điểm ở đây mà bạn đã tìm thấy khi bạn đang lấy mẫu là các mẫu của lớp cấu hình, và tất cả các điểm khác mà bạn chưa thấy là lớp không khả thi. Vì vậy, bạn có thể học một cách rõ ràng một ranh giới giữa mép ngoài của đám mây này và phần còn lại, và điều này biểu thị không gian làm việc mới. Và chúng ta thấy điều này khá hữu ích vì khi bạn đã có ranh giới này, bạn thường có nó ở dạng đóng. Vì vậy, bạn có một biểu thức phân tích được cung cấp cho bạn. Nếu bạn nhớ Support Vector Machines, chẳng hạn, khi chúng ta đang tính toán hàm quyết định trên Support Vector Machines để nói, tôi thuộc về lớp 1 hoặc lớp 2, quyết định được thực hiện trên một hàm chính xác bằng không tại ranh giới. Vì vậy, bạn biết rằng đường đồng mức của hàm này, đường đồng mức không là ranh giới. Và do đó, đường đồng mức không là một hàm liên tục trong không gian mà bạn có một biểu thức liên tục. Nó thường là C. Điều đó có nghĩa là bạn có thể suy ra nó. Và bạn sẽ thấy rằng nó rất hữu ích vì nó có thể cho phép bạn nói, tôi không thể vượt quá khối lượng này. Nó có thể ở 3D, 6D. Học máy không quan tâm đến số lượng chiều. Và khối lượng này, bạn có thể sử dụng nó để ngăn đường dẫn của bạn thoát ra ngoài. Vì vậy, hãy nghĩ về trường tiềm năng này. Bạn có thể kèm theo trường tiềm năng của bạn để ở trong đường dẫn này một cách rõ ràng. Chúng ta sẽ thấy những cách mà chúng ta có thể làm điều đó. Đúng vậy, đó là dành cho không gian cấu hình. Bây giờ, chúng ta cũng phân biệt giữa không gian cấu hình. Đây là điều mà đã được coi là do đã đề cập đến tên của ông ấy trước đây. Ông đã thực hiện rất nhiều điều khiển trong không gian Duskart so với không gian khớp. Vì vậy, tôi đề cập đến điều đó ở đây vì chúng ta luôn phải ghi nhớ điều đó khi chúng ta làm điều này. Chúng ta lập kế hoạch trong không gian Duskart, được chứ? Tại sao? Bởi vì chúng ta lập kế hoạch cho robot di chuyển và làm một điều gì đó trong thế giới của chúng ta, được. Điều đó có nghĩa là các ràng buộc tác vụ. Những gì chúng ta muốn một robot đạt được thể hiện trong không gian Duskart, nhưng các lệnh được gửi trong không gian khớp. Và vì vậy chúng ta cần chuyển đổi điều đó. Chúng ta sẽ chuyển đổi từ cái này sang cái kia. Điều này thường được thực hiện bởi một bộ giải động học ngược. Tôi muốn xem một giơ tay. Có bao nhiêu người không quen thuộc với động học ngược? F1. Vâng.
Tốt. Vì vậy, tôi có thể chỉ cho bạn một vài tài liệu tham khảo. Nếu bạn đã thực hiện động học ngược, tôi hình dung bạn đã thực hiện nó cho robot Rotterdam. Được rồi, vậy là bạn đã quen thuộc rồi, hoàn hảo. Được rồi, vậy chỉ cần tóm tắt nhanh. Vì vậy, cho một cấu hình khớp quy, có một cấu hình liên kết duy nhất của vector, và đó được gọi là động học chuyển tiếp. Tôi cho bạn một cấu hình, bạn áp dụng chuyển tiếp, bạn thực hiện một phép chiếu của tất cả những điều này để tìm vị trí bộ chuyển động cuối. Nhưng ngược lại, cho một cấu hình của bộ chuyển động cuối x, có một hoặc một số cấu hình khớp liên kết được đưa ra bởi ánh xạ ngược h-1 của x. Có rất nhiều. Thậm chí có thể có vô số. Và đó là khó khăn là tìm thấy chúng. Và có một hàng triệu cách khác nhau mà chúng ta có thể thực hiện động học ngược. Đây sẽ không phải là mục tiêu của lớp học này để dạy bạn về điều đó. Chúng ta sẽ sử dụng một bộ giải động học ngược tiêu chuẩn khi chúng ta cần. Phép nghịch đảo là duy nhất chỉ khi kích thước của không gian khớp bằng kích thước của không gian Duskart. Vì vậy, thông thường, nếu bạn có một cánh tay robot phẳng 2D di chuyển trong một mặt phẳng, và bạn giới hạn nó di chuyển trong mặt phẳng, thì bạn có các ràng buộc 2D, các khớp 2D, và do đó nó ở dạng đóng. Đây sẽ là bài tập đầu tiên của bạn hôm nay, là tìm một con đường như thế này. Nếu không, thì bạn phải giải quyết nó. Và những gì chúng ta thường xem xét là bộ giải động học ngược bình phương tối thiểu giảm chấn. Nó là một trong những phổ biến nhất, nó đủ. Nhưng cái này theo cấu trúc được áp dụng trên dòng chảy vận tốc. Nó được đưa ra bởi cái này. Vì vậy, quy chấm, đó là đạo hàm đầu tiên của các khớp của tôi. Vì vậy, tôi sẽ điều khiển bây giờ trong vận tốc. Điều này là tự nhiên vì tôi đã nói về trường tiềm năng. Vì vậy, đây là điều thúc đẩy chuyển động. Vì vậy, nó cung cấp cho bạn một vector vận tốc hướng tới mục tiêu. Sau đó tôi sẽ tính toán điều này dựa trên có thể là một trường vector trong x, được chứ? Và tôi sẽ áp dụng bây giờ phép biến đổi này. Bạn sẽ nhận ra ở đây Jacobian và chuyển vị Jacobian mà chúng ta cần tính toán để là nghịch đảo. Được rồi, vâng, vì vậy tôi chỉ nói rằng nó đặc biệt phù hợp cho khóa học này để sử dụng cái này đặc biệt vì nó đang điều khiển trong vận tốc. Và chúng ta sẽ luôn điều khiển bằng vận tốc. Chỉ một điều cuối cùng thôi. Tất cả các ví dụ, tất nhiên, mà tôi sẽ hiển thị sẽ ở dạng 2D vì nó dễ hình dung. Tất cả các ví dụ bạn sẽ có trong MATLAB sẽ ở thứ nguyên cao hơn. Hầu hết các ứng dụng sẽ thấy điều khiển trong không gian Duskart. Nhưng đừng nghĩ rằng điều này có nghĩa là tất cả các hệ thống điều khiển mà chúng ta đang phát triển ở đây đều dành cho không gian Duskart. Chúng dành cho bất kỳ thứ nguyên nào. Trong một số trường hợp, chúng ta sẽ điều khiển trực tiếp trong không gian khớp. Loại bộ điều khiển mà chúng ta sẽ xem xét là hai loại mà bạn thấy ở đây. Vì vậy, thông thường, chúng ta có thể cung cấp cho hệ thống điều khiển của chúng ta một mục tiêu. Đây là nơi tôi muốn đến. Chúng ta sẽ có một trình tạo chuyển động, sẽ là hệ thống động lực học của chúng ta. Trường vector này gửi bạn đến đó. Và sau đó, chúng ta sẽ cho rằng chúng ta có một bộ điều khiển cấp thấp trên robot. Và bộ điều khiển cấp thấp này là thứ theo dõi trường vector này cho phép bạn đến đó. Có nhiều kỹ thuật khác nhau để làm điều đó. Chúng ta sẽ xem xét điều đó. Đó là khi chúng ta thực hiện điều khiển dựa trên khớp. Khi chúng ta thực hiện điều khiển dựa trên Duskart, chỉ có thêm một hộp nữa mà chúng ta có ở đây, đó là động học ngược. Được rồi, để cho bạn một ý tưởng về những gì chúng ta là. Được rồi, với điều này, tôi muốn làm mấy trí nhớ của bạn về những cách đơn giản để xem xét việc lập kế hoạch với điều khiển tối ưu, theo sơ đồ. Vì vậy, giả sử tôi có cánh tay robot này, có 4 bậc tự do và tôi muốn tiếp cận hộp này, có thể là để nhặt nó lên. Vì vậy, tôi cần tính toán một đường dẫn. Và tôi có thể tính toán một đường dẫn đi theo đường thẳng hoặc một đường dẫn khác hoặc đường dẫn này. Và có vô số đường dẫn. Để tính toán chúng, tôi cần quyết định cái nào là tối ưu. Vì vậy, tôi có thể chọn cái tối ưu theo nghĩa của đường dẫn Duskart ngắn nhất hoặc ngắn nhất trong không gian khớp. Nó không nhất thiết phải giống nhau. Bạn nghĩ khi nào thì cái này tối ưu hay cái kia? Khi nào thì việc đi đường ngắn nhất trong không gian Duskart là tối ưu? Cho ứng dụng nào? Bạn tối ưu hóa cho cái gì? Đúng. Thời gian để đến mục tiêu vì nó giống hệt nhau. Còn không gian khớp thì sao? Bạn tối ưu hóa cho cái gì? Đúng vậy, mức tiêu thụ năng lượng để thực hiện nó. Đôi khi tiết kiệm năng lượng khi đi theo đường thẳng trong không gian khớp, nhưng sau đó nó không hiệu quả về thời gian. Vì vậy, đây là hai sự cân bằng. Vì vậy, đó thường là bạn thúc đẩy điều này. Vì vậy, khi bạn đặt hàm chi phí của mình ở đây để tìm đường dẫn tối ưu, bạn đã phần nào quyết định giải pháp. Bạn phải nhận thức được điều đó. Tất nhiên, bạn có thể nói, tôi muốn một sự đánh đổi giữa cả hai. Tôi muốn đi nhanh nhất có thể và sử dụng lượng năng lượng ít nhất.
Và vấn đề khi bạn làm điều đó là bạn không làm điều gì cả. Vì vậy, bạn không tối ưu trên bất kỳ trong số hai điều đó, trừ khi có một giải pháp đáp ứng cả hai. Nhưng đó là quyết định của bạn. Vì vậy, bạn sẽ có một hàm chi phí. Nó sẽ cung cấp cho bạn đường dẫn ngắn nhất này, hoặc đường dẫn ngắn nhất trên các khớp, hoặc bất kỳ sự kết hợp nào của những điều đó. Và tất nhiên, bạn phải đặt nó theo các ràng buộc rằng đường dẫn này là khả thi. Vì vậy, có một cấu hình khớp dẫn đến đường dẫn cụ thể này. Bạn cũng cần tính đến các giới hạn khớp một cách điển hình. Và như đồng nghiệp của bạn đã nói, bạn cũng có thể muốn xem xét cả gia tốc hoặc mô men xoắn và đảm bảo rằng điều này cũng khả. Chúng ta có thể đưa điều đó vào một bộ giải, và sau đó chờ bộ giải cung cấp cho bạn một giải pháp. Bộ giải sẽ làm gì? Nó sẽ tối ưu hóa hàm chi phí theo tập hợp các ràng buộc này. Và nó sẽ tìm thấy một giải pháp hoặc nhiều giải pháp, nếu có nhiều giải pháp có thể. Nó sẽ phụ thuộc vào việc có một bài toán lồi hay không. Vì vậy, chúng ta sẽ chơi với điều này chỉ để làm mới trí nhớ của bạn trong phiên bài tập đầu tiên này. Bạn sẽ phải viết 3 trong số các hàm chi phí đó, chỉ để đảm bảo rằng bạn có thể viết lại các hàm chi phí đó. Và bạn sẽ phải lập trình chúng trong MATLAB và chỉ tạo ra các đường dẫn. Và nó không phải là thời gian lãng phí bởi vì, như tôi đã nói, bạn sẽ cần chương trình này vào tuần tới và tuần sau. Chúng ta sẽ sử dụng lại điều này để xây dựng bản trình diễn về các đường dẫn khả thi. Bây giờ, điều gì xảy ra nếu có một chướng ngại vật như một người ở đây trên đường đi, thì bạn cần tính toán một đường dẫn bây giờ. Đường dẫn này vẫn đang tối đa hóa hàm chi phí này, nhưng bạn sẽ phải thêm các ràng buộc khác, và đó là một khó khăn. Nếu có một chướng ngại vật, làm thế nào để bạn tính toán ràng buộc này? Nó không quá tầm thường. Vì vậy, hoặc đó là may mắn của bạn, bạn có một biểu diễn dạng đóng của chướng ngại vật này, nhưng bạn có thể xây dựng một quả bóng xung quanh chướng ngại vật này. Đó là cách đơn giản nhất thường được sử dụng, bởi vì chúng ta có thể vẽ một quả bóng hoặc một hình cầu trong n chiều. Và sau đó, chúng ta có thể tính toán một đường đồng mức. Mức này sẽ là mức độ xa mà tôi đã làm để có thể chấp nhận được. Mức độ gần mà tôi đã làm để có thể chấp nhận được để di chuyển xung quanh chướng ngại vật này. Và sau đó, nếu tôi có cái này, tôi có thể chỉ cần thêm cái này vào bộ giải của mình và yêu cầu rằng bất kỳ x nào mà tôi đang theo dõi, bất kỳ điểm nào trong quỹ đạo, sẽ luôn ở trên đường đồng mức này bao quanh chướng ngại vật. Đó là đường đồng mức của quả bóng xung quanh chướng ngại vật của tôi. Đây là cách tôi có giải pháp dạng đóng. Vì vậy, điều đó đã thường trong tối ưu hóa, nó đã là một vấn đề phức tạp hơn một chút, bởi vì có thể là nó không còn lồi nữa. Vì vậy, sau đó, được rồi, bạn kết thúc với một tối ưu hóa không lồi, và sau đó bạn có thể kết thúc với một giải pháp không tối ưu, có thể khả thi. Đôi khi bạn thậm chí có thể không tìm thấy một đường dẫn khả thi. Nhưng vẫn, nếu bạn có một giải pháp dạng đóng, nó tốt hơn là không có gì. Và thường những gì xảy ra, đặc biệt là khi bạn có một robot di chuyển xung quanh, là bạn không có một giải pháp dạng đóng. Tại sao? Bởi vì bạn đang lấy mẫu. Và nếu bạn sử dụng LiDAR, như robot tôi đã cho bạn thấy đang di chuyển xung quanh với xe lăn trong làn đường dành cho người đi bộ, thì bạn sẽ lấy mẫu, và bạn sẽ thấy một tập hợp các điểm từ LiDAR. Và những điểm này biểu thị các chướng ngại vật, nhưng tôi có thể không có một biểu thức dạng đóng cho nó. Không hơn tôi có một biểu thức dạng đóng cho chiếc ghế hoặc cho cái bàn, hoặc cho nhiều đối tượng xung quanh tôi. Vì vậy, nếu tôi không có điều đó, thì cách truyền thống là sau đó quay lại việc rời rạc hóa. Điều này, nhân tiện, thường thấy rằng bạn cũng đang rời rạc hóa trong điều khiển tối ưu. Vì vậy, bây giờ bạn đang rời rạc hóa trong chiều cao. Đó là một vấn đề bởi vì rời rạc hóa đã ở dạng 2D là một nỗi đau, nhưng rời rạc hóa ở 7D thậm chí còn tồi tệ hơn. Và ở đây, bạn cần phải rời rạc hóa trong không gian Ducat, cũng như có thể trong không gian khớp. Để rời rạc hóa, và thường những gì xảy ra là bạn tính toán khoảng cách ở mỗi phân đoạn của đường dẫn. Vì vậy, nếu bạn có hai robot cần tránh nhau, thì bạn phải đảm bảo rằng chúng tránh nhau từng khớp một. Và điều đó siêu phức tạp. Chúng ta thấy các ví dụ trong lớp học này về cách chúng ta có thể đảm bảo, ở dạng đóng, rằng hai cánh tay robot có thể di chuyển mà không giao nhau. Chúng ta sẽ thấy rằng chúng ta có thể học. Trên thực tế, không gian cấu hình này học máy này, sau đó truy vấn tại thời gian chạy nơi các tệp nhị phân ở đâu, và tệp nhị phân, tất nhiên, sẽ thay đổi. Nhưng nếu bạn không có điều này, thì bạn cần tính toán tại mỗi bước thời gian, khoảng cách gần nhất, và tính toán khoảng cách gần nhất không dễ dàng như vậy, bởi vì đó là khoảng cách gần nhất với phần nào của đoạn hai phần. Nhưng giả sử bạn có thể làm điều đó và bạn có thể tính toán điều này, và sau đó bạn phải giải và đặt tập hợp các ràng buộc này. Điều này đòi hỏi một độ chi tiết cao của việc rời rạc hóa, rất tốn thời gian. Nó chỉ hoạt động nếu các chướng ngại vật tĩnh, bởi vì nếu nó bắt đầu di chuyển, thì bạn không chỉ phải tính toán khoảng cách này, mà còn phải dự đoán chướng ngại vật sẽ đi theo hướng nào. Vì vậy, đây là một chút các vấn đề khi bạn sử dụng điều khiển tối ưu tại thời gian chạy.
Chỉ để tóm tắt, các vấn đề là hai mặt. Một là bạn có thể không có một tối ưu hóa lồi nữa. Điều đó có nghĩa là bạn có thể không chắc chắn tìm thấy tối ưu. Bạn thậm chí có thể không chắc chắn rằng bạn sẽ có tính khả thi tại thời gian chạy. Vì vậy, nếu bộ giải của bạn nói với bạn, nó không khả thi, bạn sẽ làm gì với robot của mình? Bạn tiếp tục di chuyển với cùng tốc độ, hay bạn dừng lại? Ý tôi là nó rất nguy hiểm. Nhân tiện, dừng lại thực sự không phải là giải pháp cho một robot. Hiếm khi. Vì vậy, thực sự, tôi không nghĩ đến bất kỳ ví dụ tốt nào mà nó thực sự hữu ích. Tôi sẽ cho bạn hai ví dụ mà nó không phải. Robot lái xe dừng lại giữa đường vì nó không biết phải làm gì. Điều đó thật kinh khủng, phải không? Nó sẽ va vào mọi thứ. Vì vậy, bạn cần tiếp tục di chuyển. Câu hỏi là làm thế nào nếu bạn không biết cách di chuyển? Bây giờ, ví dụ, đó là một robot di chuyển và sau đó đột nhiên nhìn thấy một người và dừng lại. Nhưng nếu bạn đang có những đám mây và robot dừng lại và trở nên cứng nhắc, ý tôi là điều này có thể khủng khiếp bởi vì nó càng đẩy bạn lâu hơn thì càng tồi tệ hơn. Vì vậy, hãy tưởng tượng một robot va vào bạn và sau đó trở nên siêu cứng nhắc và bạn bị mắc kẹt giữa robot và bức tường, thì đó là thảm họa. Vì vậy, dừng lại không nhất thiết là một giải pháp tốt trong robot học. Nhưng tính toán một đường dẫn khả thi, nếu bạn không có tính khả thi, điều đó là có vấn đề. Vì vậy, đây thường là một vấn đề khi bạn thực hiện các điều khiển tối ưu thuần túy mà bạn có thể không khả thi khi bạn phải tìm một giải pháp thay thế. Một vấn đề khác mà tôi sẽ minh họa ở đây là khi thế giới di chuyển. Vì vậy, giả sử rằng bây giờ bạn muốn nhặt chủ thể, nhưng nó đang di chuyển. Và đó là điển hình những gì xảy ra nếu bạn muốn nhặt nó trên băng chuyền và nó tiếp tục di chuyển. Và bạn không nhất thiết phải biết nó di chuyển như thế nào bởi vì con người đặt nó ở đó và đặt nó ở những nơi khác nhau hoặc di chuyển nó xung quanh. Và vì vậy, bạn phải tính toán lại đường dẫn trong mili giây. Vì vậy, mỗi khi môi trường thay đổi, việc lập kế hoạch phải được thực hiện lại. Điều này tốn thời gian. Bạn phải giải lại. Bạn phải hy vọng rằng nó khả thi. Nếu nó không khả thi, bạn phải khởi động lại với một điều kiện ban đầu khác. Và mặc dù bạn có thể giải quyết điều này trong một máy tính lớn, nhưng vẫn không đảm bảo rằng bạn sẽ tính toán nó trong thời gian thực. Rất hiếm khi bạn biết bộ giải sẽ mất bao lâu trước khi nó cung cấp cho bạn một giải pháp khả thi. Bạn có thể biết rằng bộ giải sẽ hội tụ, nhưng bạn có thể không biết nó sẽ mất bao lâu. Bạn có thể biết rằng nó sẽ hội tụ trong thời gian hữu hạn, nhưng bạn không biết thời gian hữu hạn này là bao nhiêu. Vì vậy, đây là một vấn đề. Một vấn đề khác với điều khiển tối ưu là trong hầu hết các trường hợp, bạn phải chọn thê số lần bạn tính toán. Và vì vậy, nếu bạn chọn nó là quá nhỏ hoặc quá lớn, có thể quá chậm giải pháp. Nếu nó quá nhỏ, nếu nó quá lớn, nó có thể mất quá nhiều thời gian để bộ giải tìm ra giải pháp. Nếu nó quá nhỏ, nó có thể không tìm thấy một giải pháp. Vì vậy, việc áp dụng thế nào là phức tạp. Vì vậy, đây là cái được gọi là chân trời thời gian của bộ giải của bạn, của bài toán điều khiển tối ưu của bạn. Và việc tìm kiếm chân trời thời gian này là có vấn đề. Vì vậy, chúng ta sẽ thấy rằng trong lớp học này, chúng ta loại bỏ thời gian. Thời gian sẽ không bao giờ là một biến mà chúng ta sẽ sử dụng bất cứ lúc nào, ngoại trừ lớp học này. Chúng ta sẽ tính toán mọi thứ trong không gian tác vụ, trong không gian trạng thái. Và vì vậy, mọi thứ sẽ phụ thuộc vào trạng thái và không phụ thuộc vào thời gian. Điều đó đưa tôi bây giờ đến việc đưa ra một số định nghĩa về một hệ thống động lực học. Vậy hệ thống động lực học của điều khiển là gì? Trong lớp học này, bạn sẽ phải làm quen với loại biểu diễn này. Điều này đại diện cho một trường vector, không có hướng trong không gian dẫn bạn đến một vị trí cụ thể. Vì vậy, việc điều khiển nó bằng hệ thống Amical sẽ được thực hiện với một phương trình điển hình có hình dạng này. Bạn có trạng thái của hệ thống của mình, mà tôi sẽ ký hiệu ở đây là X. Nó có thể là đường dẫn trong không gian Duskart, nhưng nó cũng có thể ở trong không gian khớp. Nó có thể ở trong bất kỳ không gian nào. Hiện tại, chúng ta sẽ xem xét nó ở dạng 2D. Vì vậy, nếu bạn có một đường dẫn trong không gian Duskart, bạn sẽ điều khiển bằng đạo hàm thời gian, có nghĩa là vận tốc. Và điều này được cung cấp cho bạn bởi hàm F này. Và đây là những gì tôi đang vẽ đồ thị. Mỗi đường này ở đây thực sự là một tích phân của F. Đây là một tập hợp các đường dẫn khả thi. Và như bạn có thể quan sát, nó không tuyến tính. Vì vậy, bạn có một trường vector ở đây, nhưng trái ngược với việc là một trường thế hoàn toàn tuyến tính, nó là phi tuyến. Bây giờ, những gì chúng ta thường yêu cầu như là loại đảm bảo tối thiểu cho một hệ thống điều khiển như vậy cho robot là nó ổn định tiệm cận tại mục tiêu x sao. Vì vậy, x sao ở đây và đó là điểm mà tôi muốn đến. Vì vậy, tôi muốn một robot nhặt một cái gì đó. Vì vậy, bây giờ, tôi có trường vector này và tôi biết rằng nó sẽ dừng lại. Đây là một điểm cố định của phương trình của tôi, được chứ? Vì vậy, nó là một điểm cố định. Ý tôi là
phương trình này bằng không tại điểm đó và nó khác không ở mọi nơi khác. Có một điểm cố định duy nhất cho phương trình này. Và tôi cũng biết rằng ở giới hạn, khi thê tiến tới vô cực, tất cả các đường dẫn đều đến đó. Vì vậy, nó giống như tất cả các con đường đều dẫn đến Rome, và Rome là điểm cố định của tôi, và tôi không di chuyển. Vì vậy, nếu tôi có hàm F của x kỳ diệu này, với các ràng buộc này được thỏa mãn, thì tôi có những gì tôi muốn. Tại sao? Bởi vì điều này ở dạng đóng. Nếu tôi cung cấp cho bạn F của x ở dạng đóng và bạn bắt đầu từ đây, bạn biết rằng có một đường dẫn, được chứ, đường dẫn đó sẽ đến đó. Bạn di chuyển, mọi thứ diễn ra tốt đẹp, và bạn biết rằng có những con đường ở khắp mọi nơi. Bạn bắt đầu từ mọi nơi, trong cùng một không gian. Luôn có một đường dẫn duy nhất đến đó. Được rồi, vì vậy chúng ta sẽ thấy bạn di chuyển, bùm, bạn bị đẩy. Bạn di chuyển đi, điều đó ổn. Bạn đã di chuyển đi. Nhưng ở bất kỳ điểm nào trong không gian, luôn có một đường dẫn và bạn chỉ phải tính toán f của x. Bạn thậm chí không phải lo lắng về việc tính toán toàn bộ đường dẫn. Bạn chỉ cần tính toán bước tiếp theo, vì bước tiếp theo sẽ đưa bạn đến bước tiếp theo và đưa bạn đến bước tiếp theo, vân vân. Đó là khái niệm về dạng đóng. Không còn khái niệm lập kế hoạch trước nữa vì nó được nhúng trong điều này, vì có sự đảm bảo chính thức này. Tất nhiên, thủ thuật là nếu bạn có F, đó là điều kỳ diệu của nó. Làm thế nào bạn có thể có được F có sự đảm bảo này? Bây giờ, chỉ một điều khác làm cho nó rất đẹp là nếu tôi có đối tượng của mình di chuyển. Đối tượng này bây giờ là điểm mà tôi muốn đến. Và có hàm F này, tôi có thể thực hiện một thủ thuật nhanh chóng. Rất đơn giản. Tôi quyết định rằng bây giờ tôi định nghĩa gốc của hệ thống của mình là điểm mà tôi muốn đến, mà chúng ta sẽ gọi là điểm thu hút. Đó là điểm thu hút của một hệ thống như vậy, bởi vì hệ thống bị thu hút đến đó. Vì vậy, nếu tôi đặt gốc vào hệ thống, thì điều đó cũng giống như việc di chuyển hệ thống đi. Bởi vì tôi lên kế hoạch một con đường để đến đó, nhưng hệ thống di chuyển. Tất cả các con đường di chuyển cùng với nó, và luôn có một con đường đưa tôi đến đó. Và tôi luôn biết mình đang ở đâu, trong cơ sở không gian đó. Điều này di chuyển cùng với nó, và nó giống như tôi di chuyển trong thế giới đó. Vì vậy, đó là những gì chúng ta sẽ làm. Chúng ta sẽ luôn đặt điểm thu hút của hệ thống của mình, điểm cố định của hệ thống của mình, lên đối tượng di chuyển. Và đó là cách dễ dàng để bắt một thứ gì đó bay và đột nhiên bay ở những nơi khác nhau, bởi vì đó là điểm thu hút của hệ thống của tôi. Vì vậy, tôi luôn bị thu hút đến nó. Và đó là sự ghép nối đơn giản nhất mà bạn có thể có. Bây giờ điều gì sẽ xảy ra nếu có một chướng ngại vật trên đường đi? Chúng ta sẽ thấy rằng những gì chúng ta có thể làm là bắt đầu với một hệ thống ban đầu như thế này. Tôi sẽ giải thích cho bạn trong giây lát một cách mơ hồ về cách chúng ta có thể xây dựng điều đó. Nhưng đây sẽ là mục tiêu của lớp học này, là cho bạn thấy cách chúng ta có thể xây dựng các hàm như thế này có các thuộc tính này. Giả sử trong giây lát rằng chúng ta có một hệ thống như vậy, và những gì tôi có thể làm là tạo ra một ranh giới xung quanh chướng ngại vật. Như tôi đã giải thích, có nhiều cách khác nhau để làm điều đó. Chúng ta sẽ thấy chúng ta có thể học chúng từ học máy, nhưng chúng ta giả định rằng chúng ta sẽ có một hàm liên tục xác định một ranh giới. Sau đó, chúng ta sẽ thấy những gì chúng ta có thể. Rằng từ hàm này ở đây, chúng ta có thể định nghĩa một điều chỉnh của hàm này là phép nhân. Đó là một ma trận khác. Đó là nó không nhất thiết là ma trận. Hãy nghĩ về nó như một hàm bây giờ, phụ thuộc vào đường đồng mức này. Và nếu tôi làm điều đó, những gì xảy ra là như sau. Nó tạo ra một lỗ bên trong hệ thống của tôi. Tôi có thể tạo ra những lỗ như thế. Bạn thấy cách chúng ta có thể tạo ra điều này và quan sát những gì xảy ra. Nó làm lệch hướng dòng chảy. Dòng chảy vẫn ổn định ở đây. Vì vậy, nó sẽ tạo ra trong hệ thống của tôi một lỗ, một nơi mà tôi không bao giờ có thể vào. Chúng ta vẫn thấy rằng điều thú vị là nếu tôi đặt bạn vào trong một cái lỗ, tôi cũng có thể buộc bạn ở lại trong cái lỗ. Đó là một cách khác để sử dụng điều này và buộc hệ thống ở lại trong không gian làm việc của nó. Vì vậy, chúng ta có thể sử dụng nó cả hai. Phần hay là điều này một lần nữa ở dạng đóng vì nó chỉ là một hàm khác. Đó là M nhân F và tôi có thể truy vấn tại thời gian chạy. Không còn khái niệm lập kế hoạch nữa. Vì vậy, điều đó hoàn toàn quan trọng là xây dựng vào cuối một công cụ lập kế hoạch chỉ phụ thuộc vào một hàm dạng đóng và những khó khăn để xác định F và để xác định M. Chúng ta sẽ thấy cách chúng ta có thể làm điều đó. Vì vậy, trong ví dụ cụ thể này, có hai đảm bảo mà chúng ta muốn xem xét. Đầu tiên là robot sẽ không bao giờ xâm nhập vào chướng ngại vật. Điều đó có nghĩa là nó sẽ không bao giờ vào ranh giới này. Điều đó đúng với nhiều hơn một chướng ngại vật và chúng ta có thể đặt nhiều quả bóng trong số đó. Và không chỉ điều này mà nó sẽ tiếp tục, nó sẽ không dừng lại ở ranh giới. Bởi vì một trong những vấn đề như tôi đã đề cập trước đây với phương pháp trường thế này là sau đó bạn có nhiều cực tiểu cục bộ. Bạn có thể có tất cả những thứ này sẽ đẩy lùi và sau đó bạn sẽ ở yên một nơi nào đó. Bây giờ ở đây nó sẽ khác.
chúng ta sẽ thấy rằng nó chỉ đơn giản là ngăn bạn đến đó, nhưng về cơ bản bạn vẫn sẽ trượt qua chướng ngại vật và di chuyển đến đó. Nó rất giống với các khái niệm mà bạn có thể đã thấy trong vật lý. Đó là khái niệm về chất lỏng. Và chất lỏng có thể đi qua và di chuyển xung quanh và bạn không bao giờ có thể ngăn chặn nước, phải không? Hiếm khi, được chứ? Vì vậy, nước sẽ luôn tìm thấy một con đường. Và các phương trình này rất giống nhau về mặt đó. Nó giống như một chất lỏng sẽ luôn tiếp tục di chuyển, sẽ không bị dừng lại, nhưng sẽ không xuyên qua chướng ngại vật. Chúng ta cũng sẽ thấy rằng, không giống như nước, khi bạn thu hẹp đường đi, nó sẽ tăng tốc. Chúng ta cũng có thể kiểm soát tốc độ, bởi vì chúng ta không muốn một robot đến chỗ người đi bộ, và sau đó bắt đầu di chuyển siêu nhanh gần người đi bộ. Điều đó sẽ kỳ lạ, điều đó sẽ thú vị, nó đáng sợ. Được rồi, vậy làm thế nào chúng ta học được hệ thống này? Tôi sẽ cung cấp cho bạn một chút thông tin về hệ thống đầu tiên mà chúng ta sẽ thấy, nhưng không phải ngay lập tức, sẽ mất thời gian của chúng ta. Vì vậy, 2 bài giảng tiếp theo, đây vẫn sẽ là phần giới thiệu để xây dựng kiến thức của chúng ta về nhiều điều khác nhau mà chúng ta cần trước khi chúng ta đến đó. Vì vậy chúng ta sẽ thấy ở đây một ví dụ đầu tiên về những gì chúng ta có thể học với học máy, chẳng hạn như các hệ thống động lực học ổn định. Vì vậy, điều đầu tiên chúng ta cần, như tôi đã đề cập, là có các ví dụ. Bởi vì nếu bạn muốn học một cái gì đó, bạn cần dữ liệu. Và làm thế nào bạn có thể lấy dữ liệu trong robot học? Chả có nhiều cách, nhưng thông thường rất nhiều người sẽ sử dụng một người. Vì vậy, nếu tôi muốn học cách tiếp cận một đối tượng, chẳng hạn, tôi có thể đưa ra một số ví dụ như thế này. Vì vậy, robot được điều khiển từ xa để nhặt các đối tượng. Đó là một khả năng. Và vì vậy, quỹ đạo này bây giờ trở thành một ví dụ. Một giải pháp thay thế là tạo ra quỹ đạo từ điều khiển tối ưu, như tôi đã đề cập. Đây là giải pháp thay thế chúng ta sẽ chọn trong lớp học này. Ban đầu, chúng tôi muốn bạn sử dụng điều này đối với những người sẽ tham gia thực hành robot và thực hiện nó trong phòng thí nghiệm của tôi. Bạn sẽ thấy rằng bạn có thể dạy một robot bằng cách chỉ cho nó. Nhưng, như tôi đã nói, có quá nhiều bạn, vì vậy bạn sẽ không thể đến đó. Nhưng nó có thể. Nhân tiện, điều này cũng được thực hiện trong phòng thí nghiệm của tôi. Brenna Argyle, ở đằng sau, là một nghiên cứu sinh sau tiến sĩ trong phòng thí nghiệm. Cô ấy là một thành viên khoa của Northwestern. Được rồi, vì vậy chúng ta muốn học một hàm. Giả sử rằng chúng ta có ví dụ này từ điều khiển tối ưu cho một người từ bất cứ đâu. Bạn muốn học hàm này. Bạn nói, được rồi, đó là một hàm. Tôi đang dự đoán x chấm từ x, đó là một hàm. Tôi đã thấy điều đó, phải không? Nếu bạn đã học ứng dụng học máy, bạn nên biết đó là một hàm hồi quy. Được rồi, bạn có thể xem, tôi sẽ áp dụng SVR. Ồ không, tôi sẽ áp dụng mạng Neutron. Vì vậy, tôi nói, vâng, chắc chắn. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu bạn làm điều đó? Điều đó xảy ra những gì chúng ta thấy ở đây. Vì vậy, chúng ta có ở đây học nó với SVR. Chúng tôi đã lấy 2 ví dụ này và học hàm đó chỉ từ 2 quỹ đạo này. Nhân tiện, điều này được thực hiện trong ML Demo. Vì vậy, nếu bạn sử dụng ML Demo, bạn có thể chơi với nó. Vì vậy, điều này nằm trong phần hệ thống động lực học. Và màu hồng, đây là một sự tái tạo. Điều đó có nghĩa là tôi đang kiểm tra hệ thống. Tôi đang bắt đầu ở đây. Bây giờ tôi có hàm đã học. Và tôi đang áp dụng nó và tính toán nó ở mỗi bước thời gian. Vì vậy, tôi bắt đầu từ vị trí này. Tôi áp dụng nó cho các hiệu ứng. Tôi tích hợp cho một bước thời gian. Tôi tích hợp, tôi tích hợp, tôi tích hợp. Tôi tính toán, tôi tính toán, tôi tính toán. Vì vậy, bạn thấy nó đang làm rất tốt. Đó là SVR, vì vậy nó đang làm một sự phù hợp rất tốt. Nhân tiện tất cả các đường này đại diện cho sự phù hợp và suy luận của hệ thống để xem tại sao nó đã hoạt động khá tốt. Vì vậy, nó đang theo dõi rất chính xác quỹ đạo như chúng ta mong đợi từ một mô hình tải tốt. Nó đến đó, và sau đó nó tiếp tục. Tại sao? Nó không dừng lại. Tại sao? Vì vậy, nếu bạn có một cái bàn, nhưng làm thế nào bạn sẽ nói với SVR rằng có một cái bàn? Bạn cần phải nói với thuật toán. Mặc dù chúng ta đã nói với thuật toán bằng cách nào đó, bởi vì khi chúng ta huấn luyện nó, vào thời điểm đó, chúng ta đã nói với nó x chấm bằng 0. Vậy tại sao nó không dự đoán x chấm bằng 0? Bạn có ý tưởng gì không? Đúng. Được rồi, đó là một điểm tốt. Vì vậy, nó có thể xảy ra, điều đó đúng, nhưng một lý do khác, nếu bạn nhớ lại, khi chúng ta đang làm. Ý tôi là một nhạc sĩ, sự giảm thiểu là gì? Hàm chi phí của như bạn nhớ. Vì vậy, mất mát epsilon. Chúng ta đang làm chuẩn 2. Vì vậy, về cơ bản, chúng ta đang xem xét giá trị dự đoán ở đây, phải càng gần càng tốt với giá trị trước đó, và chúng ta đảm bảo mất mát nếu nó. Vì vậy, chúng ta chỉ đơn giản xem xét lỗi bình phương trung bình. Đơn giản, lỗi bình phương trung bình, lỗi epsilon. Chúng ta cho phép một epsilon. Luôn có một epsilon nhỏ.
Vì vậy, chúng ta giả định rằng epsilon khác không. Vì vậy thông thường chúng ta có một số dung sai. Vì vậy, đó là vấn đề đầu tiên. Nhưng hãy tưởng tượng ngay cả khi dung sai bằng không, đó là một mất mát trên tất cả các điểm dữ liệu. Vì vậy, nó có thể xảy ra mà nó không chính xác bằng không. Nó là 0,1 vài số nào đó. Và thông thường trình giải của bạn hài lòng vì bạn rất gần với không. Nhưng ở đây bạn cần phải chính xác bằng không, không chỉ rất gần với không. Bạn cần chính xác bằng không. Và vì vậy nó không có trong hàm mất mát. Hàm mất mát chỉ đơn giản là nói rằng bạn cần phải càng gần càng tốt, càng chính xác càng tốt. Nhưng không có ràng buộc nghiêm ngặt rằng nó phải bằng không. Bên cạnh đó, không có ràng buộc rằng mọi thứ ở đây phải gần bằng không. Vì vậy, không có gì ổn định ở mục tiêu. Có thể có lỗi số. Và bạn có thể thử điều này. Ở đây, bạn có thể chỉ cần vẽ. Lấy ML demo. Dành thời gian để vẽ nó cho chính bạn. Hãy thử các quỹ đạo khác nhau. Cung cấp cho nó nhiều quỹ đạo như bạn muốn. Bạn sẽ thấy hầu hết tất cả các trường hợp, nó sẽ trôi. Nó sẽ không dừng lại. Đây là với mạng không. Xem nó thậm chí còn tốt hơn, thậm chí còn chính xác hơn, rất chặt chẽ đối với một số trong số chúng. Ở đây, tôi đã không bắt đầu chính xác như nhau và nó vẫn trôi, và điều đó sẽ đúng với hầu hết tất cả những điều đó. Vì vậy, lý do cho điều này đơn giản là chúng ta không thể trách móc bất kỳ kỹ thuật học máy nào trong số đó. Chúng thực sự đang làm chính xác những gì chúng ta yêu cầu chúng làm, để chính xác nhất có thể đối với tất cả dữ liệu. Nhưng chúng ta đã không yêu cầu chúng tạo ra một luồng biến mất một cách rõ ràng tại điểm này. Vì vậy, chúng ta cần để thay đổi cách chúng ta huấn luyện kỹ thuật để đảm bảo điều này. Vì vậy, chúng ta cần huấn luyện hàm tối ưu hóa và buộc nó hội tụ về một điểm cố định. Vì vậy, chúng ta phải quay lại ràng buộc mà chúng ta biết, ràng buộc đó bây giờ đến từ ràng buộc từ điều khiển. Chúng ta muốn nó không chỉ học một f của x, mà càng gần càng tốt với bản trình diễn. Chúng ta cũng muốn rằng f của x này biến mất một cách rõ ràng ở đây và giới hạn đó biến mất. Vậy làm thế nào chúng ta có thể viết điều này về mặt toán học trong hàm mục tiêu? Vì vậy, một khả năng là một cái gì đó mà bạn sẽ thấy không phải vào tuần tới, nhưng trong 2 tuần kể từ bây giờ là để nhắc nhở bạn cách chúng ta ổn định một trường vector như vậy. Nếu nó tuyến tính, bạn có thể nhớ rằng nếu nó tuyến tính, chúng ta phải xem xét giá trị riêng và chúng phải âm. Nếu nó phi tuyến tính, như hầu hết các luồng mà chúng ta xem xét, thì những gì chúng ta cần là xây dựng. Chúng ta thường sẽ sử dụng sự ổn định Lyapunov. Các ràng buộc Lyapunov yêu cầu phải có một hàm năng lượng, thường được gọi là V, và hàm năng lượng này biến mất và giảm ở mọi nơi, và chính xác bằng không tại điểm đó. Nếu tôi có hàm năng lượng này, thì tôi biết rằng luồng của tôi ổn định. Được rồi, nhưng vấn đề của tôi là tôi không có F cũng không có V, vì vậy tôi gặp rắc rối ở đây. Vì vậy, tôi sẽ chỉ cho bạn một ví dụ nhanh chóng và chúng ta sẽ thấy nhiều kỹ thuật. Vì vậy, nếu chúng ta bắt đầu với điều này, một khả năng là bắt đầu với mô hình hỗn hợp Gaussian mà bạn sẽ thấy. Tôi có thể sử dụng VMM và tôi có thể sử dụng VMR, hồi quy hỗn hợp Gaussian, để dự đoán luồng. Vì vậy, tôi có thể bắt đầu với một mô hình xác suất và nói, OK, tôi có dữ liệu trong x chấm, và tôi xây dựng một hỗn hợp các hàm Gaussian trên cái này, trông sẽ giống hệt như thế này. Vì vậy, ở đây tôi đã chọn 4 trong số chúng, E1, E2, E3, E4. Bạn thấy, và chúng phù hợp với mật độ mà chúng ta thấy ở đây, một lát cắt vào chỉ số. Vì vậy, đó là một lát cắt. Vì vậy, hãy nhớ rằng, mỗi ellipse này bây giờ đại diện cho một trong những hàm Gaussian đó, và tôi có 4 trong số chúng. Và tôi đang lấy một lát ở đây với 1-2 độ lệch chuẩn. Tôi có thể tạo ra một ước tính về hàm của mình bằng cách lấy kỳ vọng trên điều kiện của x chấm cho trước x. Đó là định nghĩa về hồi quy hỗn hợp thương. Và điều này cho tôi một giải pháp dạng đóng mà tôi viết một cách nhỏ gọn như thế này. H bây giờ, hoặc nếu bạn nhớ lại, đây là các hệ số, hàm giảm theo cấp số nhân, cho tôi trọng số của mỗi hàm Gaussian. Và A sub K sub, B sub K sub là các ma trận và vector đại diện cho ma trận hiệp phương sai. Tôi có thể chọn một hàm Lyapunov. Trong trường hợp này, đây là cách đơn giản nhất bạn có thể nghĩ đến nếu bạn cần một. Đó là một chi phí bậc 2. Bạn chỉ nói, tốt, hãy nhìn xem, tôi muốn điều này chính xác bằng không. Vì vậy, nó sẽ bằng không tại mục tiêu, rõ ràng theo định nghĩa. Và nếu không, nó đơn giản là chuẩn đến mục tiêu. Tôi muốn điều này giảm. Được rồi, tôi đã không nói nhiều. Tôi chỉ muốn nó giảm cho đến khi tôi đạt được mục tiêu. Nếu bạn làm điều đó, và chúng ta sẽ thấy, tôi sẽ không cung cấp cho bạn chi tiết. Nhưng điều này đại diện cho các ma trận hiệp phương sai và hiệp phương sai chéo của một TMM. Bạn có thể suy ra từ các ràng buộc hàm Lyapunov này trên các mục nhập này của VMM. Điều đó đảm bảo rằng nó ổn định. Mục tiêu, điều đó đảm bảo rằng năng lượng giảm, chỉ cần bỏ qua điều đó. Chỉ cần cảm nhận được những gì điều này làm.
nó sẽ tạo ra loại luồng này. Nó sẽ đặt các hàm Gaussian theo cách mà điều này được thỏa mãn và điều này được thỏa mãn. Và sau đó bạn có thể quay lại và nói, được rồi, TMM. Thông thường trong khi tôi huấn luyện nó với khả năng xảy ra tối đa, tôi không nên thay đổi cách tôi làm điều đó. Tôi vẫn làm khả năng xảy ra tối đa. Theo ràng buộc này, tôi có thể làm điều đó. Tôi có thể đặt điều đó trong trình giải của mình. Tôi có thể cung cấp khả năng xảy ra tối đa của hỗn hợp này, và tôi có thể viết ràng buộc này và giải quyết. Và khi tôi làm điều đó thì tôi nhận được điều này. Tôi có được một sự phù hợp hoàn hảo và tôi có được luồng ổn định. Vì vậy, bạn thấy đây sẽ là nguyên tắc của lớp học này. Nó luôn luôn bắt đầu từ học máy. Hầu hết các thuật toán học máy đều dựa trên tối ưu hóa để bắt đầu. Chúng ta có một hàm mục tiêu, sau đó chúng ta có các ràng buộc. Nhưng những ràng buộc này không nói gì về điều khiển. Vì vậy, chúng ta sẽ thêm các ràng buộc khác đến từ điều khiển để đảm bảo rằng chúng ta kết thúc với một luồng như vậy. Vì vậy, đây là chương 3 của cuốn sách. Đây là một chương lớn mà chúng ta sẽ sử dụng cho bài giảng đầu tiên, và điều đó sẽ đưa chúng ta đến phần đầu tiên của nó, của đám mây. Bây giờ, như tôi đã nói, bạn có thể với lấy một đối tượng. Nếu nó di chuyển, thì bạn chỉ cần đặt một điểm cố định tại gốc. Và vì vậy, luồng của bạn di chuyển cùng với nó. Và bạn luôn có thể theo dõi khi bạn có một quỹ đạo mới tại thời điểm đó với điều này. Điều này thấp và vẫn có. Vì vậy, đây là một ví dụ về ứng dụng, một trong những ứng dụng đầu tiên. Chúng ta đang theo dõi quả bóng này trong thời gian thực với máy ảnh này. Và bạn thấy đó là cánh tay robot. Xem các cánh tay robot di chuyển theo chuyển động của mục tiêu. Tại sao nó di chuyển cùng với nó? Bởi vì nó di chuyển cùng với gốc của hệ thống, phải không? Vì vậy, nó tiếp tục di chuyển xung quanh và nó theo dõi ngầm gốc của hệ thống. Nó sẽ đạt được nó đúng thời gian. Chúng ta cũng có thể mở rộng điều này bằng cách nói rằng, không chỉ là gốc của hệ thống mà tôi muốn theo dõi. Tôi có thể muốn theo dõi toàn bộ khung tham chiếu. Nếu tôi có một đối tượng rơi xuống, như chúng ta đã thấy ở đầu, khi tôi muốn bắt nó, tôi cần bắt nó và căn chỉnh với đối tượng. Vì vậy, tôi không chỉ nên theo dõi vị trí của đối tượng mà còn cả hướng. Tôi có thể theo dõi điều đó trong trường hợp này. Tôi có thể sử dụng cùng một thủ thuật. Lần này, không chỉ là gốc của hệ thống mà tôi đang chuyển đổi. Đó là toàn bộ khung tham chiếu. Đó là một động thái với khung tham chiếu. Và đây là những ví dụ. Tất nhiên, để thực hiện loại bản trình diễn này và bắt một cái chai ở đây bị gập lại, còn nhiều điều hơn những gì tôi vừa mô tả. Chúng ta sẽ không đề cập đến điều này trong lớp học này. Đây là chương 4 của cuốn sách, nhưng chúng ta sẽ không đề cập đến nó vì, trong trường hợp này, khó khăn cũng là bắt chai ở cổ hoặc ở. Và vì vậy, bạn cần một độ bám khác, một cái lớn cho đáy và một cái chặt cho đáy, cho cổ. Vì vậy, đây là hai điểm khác nhau trong không gian khớp, bởi vì một khẩu độ lớn hoặc khẩu độ nhỏ. Và vì vậy, khó khăn cho điều này là chuyển đổi trong thời gian chạy giữa hai hệ thống động lực học khác nhau. Cả hai đều ổn định ở hai điểm thu hút khác nhau. Tôi sẽ không xem xét điều này ở đây, hãy xem xét một điều duy nhất. Nhưng nếu bạn quan tâm, bạn có thể xem xét nó. Một điều khác mà chúng ta sẽ làm trong lớp là không chỉ kiểm soát việc lập kế hoạch đường đi trong không gian Duska. Như tôi đã đề cập, rất quan trọng là robot sẽ làm việc với chúng ta trong thế giới của chúng. Khi chúng va vào chúng ta, chúng cần phải tuân thủ. Khái niệm này, chúng cần phải hấp thụ lực. Để chúng hấp thụ lực, chúng ta cần kiểm soát chúng bằng lực. Để kiểm soát chúng bằng lực, thì chúng ta cần chuyển khỏi việc lập kế hoạch đường đi thuần túy theo vị trí. Nhưng để thực hiện kiểm soát lực thời gian thực và kiểm soát trở kháng. Vì vậy, đây là một ví dụ điển hình. Chúng ta không muốn nó va vào người và sau đó tất cả năng lượng được truyền đi. Chúng ta muốn robot hoặc di chuyển ra xa, hoặc có thể hấp thụ sốc và tuân thủ. Và kiểm soát có nghĩa là bạn cũng cần phải hấp thụ năng lượng vào hệ thống điều khiển và tìm một đường đi tự do. Vì vậy không va đập qua lại giữa hai người này cùng một lúc. Vì vậy, có rất nhiều cách để làm như vậy. Đây là hai cánh tay robot. Cánh tay robot 7 Degrees of Freedom, robot KUKA Lightweight. Tôi không biết bạn đã nghe nói về chúng chưa. Một nền tảng thực sự tuyệt vời. Hơi giống cái mà chúng ta sẽ thấy, Franka Panda cũng là một phần mở rộng của cái này. Chúng được phát triển ban đầu bởi DLR, sau đó được bán bởi KUKA. Một trong những người chủ chốt đằng sau chúng tôi là Sami Adadin. Anh ấy đã làm rất nhiều công việc về. Đối với bản demo ASIC, nếu bạn đã thấy điều đó, robot đi và đập vào đầu anh ta, và anh ta không bị thương vì các robot hấp thụ tất cả năng lượng, và do đó có tất cả năng lượng trong sự tuân thủ. Một số sự tuân thủ là trực tiếp vào robot. Vì vậy, một số trong số đó là sự hấp thụ đã được đề cập trước đó, không chỉ là sự hấp thụ về mặt vật chất vì những robot này rất cứng, vật liệu rất cứng. Sự tuân thủ nằm ở các khớp có thể đo lực trên mô men xoắn và sự hấp thụ. Tuy nhiên,
điều này là không đủ. Vì vậy, những gì chúng ta cần là cũng phải có một bộ điều khiển tuân thủ như ở đây. Bạn chỉ cần áp dụng một lực rất nhỏ, và bạn sẽ có thể di chuyển nó xung quanh, và đẩy nó xung quanh. Vì vậy, bạn muốn một robot phản ứng liên tục. Những gì robot này muốn làm là đặt cái hộp này vào bên trong, nhưng bạn có thể mọi lúc đẩy nó ra với gần như không có lực. Mặc dù nó là một robot rất mạnh mẽ và nặng, không có gì, và nó sẽ theo bạn. Vì vậy, chúng ta cần kết hợp cái được gọi là kiểm soát trở kháng với khái niệm về hệ sinh thái thiết kế lập kế hoạch quỹ đạo trực tuyến này. Đây là hai điều mà chúng ta sẽ thấy trong lớp. Tôi sẽ chỉ cho bạn một chút ý tưởng về nơi nó hoạt động. Vì vậy, chúng ta bắt đầu với khái niệm về hàm F của X này. Hàm này ổn định tại máy kéo, bạn nhận ra trường vector này. Bạn nhận ra máy kéo, tất cả các luồng đều đi đến đó. Nhưng để kiểm soát lực, chúng ta sẽ phải tạo ra một đầu ra, không chỉ là vận tốc như trước đây, mà là một lực tại điểm cuối. Chúng ta sẽ nói, được rồi, tôi sẽ kiểm soát lực ở đây. Tôi đang ở trong không gian Descartes. Tôi cũng có thể thực hiện nó trong không gian khớp với Jacobian. Tôi đang ở trong không gian Descartes. Tôi sẽ theo dõi vận tốc mong muốn ngay bây giờ. Xin lỗi, vận tốc mong muốn được đưa ra bởi luồng này và vận tốc thực của tôi thông qua một ma trận tăng theo vị trí x, d của x. Nó được minh họa ở đây. Vùng màu cam đại diện cho một cái gì đó rất cứng. Vì vậy, điều gì xảy ra khi tôi thực hiện một hệ thống điều khiển như thế này? Tôi đang kiểm soát lực. Vì vậy, tôi sẽ thấy rằng chúng ta có thể kiểm soát lực được tạo ra bởi hệ thống. Và có những vùng trong không gian trạng thái nơi tôi có thể quyết định rất cứng. Điều đó có nghĩa là, như bạn có thể thấy, luồng đã thay đổi. Nó đưa tôi đến vùng đó và nó sẽ buộc hệ thống phải đi theo một loại quỹ đạo. Và một khi bạn đã ở trong quỹ đạo này, bạn không thể bị xáo trộn, nhưng bạn có thể bị xáo trộn trước đó. Vì vậy, ở đây, bạn rất tuân thủ ở mọi nơi, và ở đây, bạn không còn tuân thủ nữa. Vì vậy, điều đó có thể rất hữu ích. Chúng ta sẽ thấy các ví dụ khi chúng ta có thể làm điều đó. Vì vậy, có những cách mà chúng ta có thể đi từ hệ thống điều khiển vị trí thuần túy này sang điều khiển lực. Chúng ta cũng thấy các ví dụ khác nơi chúng ta có thể kiểm soát rõ ràng lực được tạo ra bởi một hệ thống. Chúng ta lấy hệ thống động lực học của mình ngay bây giờ và phân tách nó thành hai phần. Một phần là luồng song song với bề mặt nơi chúng ta muốn áp dụng lực, và một phần vuông góc. Nếu tôi điều khiển bằng hệ thống động lực học và tôi tiếp xúc với một đối tượng và tôi điều khiển không gian vận tốc hướng vuông góc với bề mặt, thì điều gì xảy ra là tôi áp dụng lực, phải không? Vì vậy, đây là một cách tôi có thể kiểm soát lực mà tôi áp dụng khi di chuyển và sau đó vẫn tiếp tục di chuyển thẳng. Và tôi vẫn có thể làm điều đó với các đảm bảo khác nhau. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn xem một ví dụ ở đây. Đây là một hệ thống động lực học. Bạn cũng có thể quen thuộc với một hệ thống động lực học thực hiện chu kỳ giới hạn. Chúng xoay. Đây là một loại ví dụ khác về hệ thống động lực học. Nó xoay ở vô cực. Vì vậy, ở đây tôi có một loại hệ thống kiểu xoắn ốc. Nó đi xuống và sau đó nó đến và xoay. Đó là hệ thống danh nghĩa của tôi. Nó đi xuống và sau đó xoay. Và nó được đặt theo cách mà khi nó đến đây, nó sẽ áp dụng một lực nhất định. Vì vậy, đây là một ví dụ điển hình cho việc đánh bóng. Tôi đi xuống và sau đó tôi bắt đầu xoay và tôi đánh bóng. Vì vậy, để làm điều đó, tôi có thể làm điều đó với điều khiển, với sự kết hợp của hệ thống IMK bạn thấy ở đây. Và chúng ta sẽ thấy rằng, với một hệ thống như vậy, nó vẫn giữ được sự tuân thủ. Quan sát cách nó vẫn áp dụng lực danh nghĩa mà chúng ta muốn có ở đây. Nó có sự tuân thủ. Bạn có thể di chuyển nó ra xa. Nó trả lời quỹ đạo, quay lại mọi lúc. Vì vậy, nó hoàn toàn linh hoạt. Bạn có thể chơi với nó. Nhưng một khi nó chống lại bề mặt, nó sẽ áp dụng lực cần thiết. Bạn có thể di chuyển bề mặt. Quan sát cách nó vẫn làm điều tương tự. Tại sao? Bởi vì nó đang tính toán khung tham chiếu của bề mặt. Nó không quan tâm. Chúng ta xoay nó lại. Nó vẫn sẽ làm điều tương tự. Bởi vì mọi thứ được tính toán trong một khung tham chiếu. Bạn cũng có thể tạo ra, hãy để tôi chơi nó thêm một chút. Bạn có thể điều khiển hai robot làm cùng một việc. Vì vậy, bây giờ hai robot này có một điểm thu hút ở đây trên đối tượng. Bạn có thể di chuyển đối tượng. Chúng sẽ di chuyển cùng với nó. Bạn có thể xoay đối tượng. Được rồi, bạn có thể đẩy một robot vào robot kia. Vâng, đó là một điểm thu hút tương đối. Vì vậy, bạn đẩy một cái, nó sẽ di chuyển cùng với nó hai điểm thu hút. Chúng bù đắp cho lực của nhau và chúng cũng có thể thích ứng với sự xoay vòng khi có chướng ngại vật. Vì vậy, đây là những điều khác nhau mà chúng ta sẽ thấy vào cuối lớp. Và điều đó đưa tôi đến hai chương trình bài cuối cùng. Vì vậy, những gì chúng ta đã thấy hôm nay là một bản tóm tắt ngắn gọn về những gì chúng ta có trong chương 1. Vì vậy, bạn luôn có thể đọc chương liên quan ngay bây giờ. Vì vậy,
Tôi đã cung cấp cho bạn một cái nhìn tổng quan về những gì được trình bày trong chương 1 này. Đó là phần giới thiệu về việc sử dụng hệ thống động lực học học tập để điều khiển. Bạn cũng có thể muốn xem nhanh phụ lục 3.2.3 về động học ngược, về động lực học đa vật cứng, chỉ là các định nghĩa, và phụ lục C.2.2 về điều khiển chuyển động với các hệ thống động lực học. Bạn có thể muốn đọc chúng như là phần bổ sung cho lớp học này. Đối với những người bạn không nhớ rõ cơ sở của điều khiển robot, có sổ tay về robot học. Đó là một nơi rất tốt để đến. Nó có sẵn trực tuyến. Bạn có một số nền tảng robot học được đề cập ở đó, điển hình là động học, lập kế hoạch chuyển động. Vì vậy, đối với những bạn không nhớ động học ngược, đó là một nơi tốt để đến để làm mới bộ nhớ của bạn hoặc tìm hiểu về nó. Đây là những gì chúng ta sẽ thấy, một cái nhìn tổng quan về lớp học. Hôm nay, chúng ta đã có một giới thiệu đơn giản về lập kế hoạch đường đi robot. Đó chỉ là một cái nhìn tổng quan. Tất nhiên, tôi không mong bạn hiểu mọi thứ tôi đã trình bày, bởi vì đó là một cái nhìn tổng quan rất ngắn gọn và rộng. Tuần tới, chúng ta sẽ xem xét cách chúng ta có thể thu thập dữ liệu để học, xem xét cụ thể hơn cách mọi người sử dụng các trình diễn điển hình của con người, ý nghĩa của việc chuyển dữ liệu từ người sang robot. Điều này thực sự sẽ được trình bày bởi một giảng viên khách mời, bởi một nghiên cứu sinh sau tiến sĩ trong nhóm của tôi, và tất nhiên tôi sẽ ở đây. Nhưng đó cũng là một khóa đào tạo tốt cho cô ấy. Cô ấy sẽ trở thành một thành viên giảng viên. Sau đó, chúng ta sẽ có một giới thiệu về các hệ thống động lực học. Đây chỉ là một bộ nhớ làm mới về các hệ thống động lực học. Điều đó có nghĩa là gì? Hàm số, điều đó có nghĩa là gì khi ổn định tại điểm? Làm thế nào để chúng ta chứng minh sự ổn định? Chỉ là một sự làm mới bộ nhớ về những điều mà bạn có thể đã thấy trong lớp toán học của bạn 2 năm đầu. Vì vậy, điều đó cũng sẽ được trình bày bởi một project khác trong phòng thí nghiệm, người rất giỏi về lý thuyết hỗ trợ động lực, và cũng sẽ ứng tuyển vào các vị trí giảng viên. Vì vậy đây là một khóa đào tạo tốt, nhưng tất nhiên tôi sẽ ở đây để bổ sung. Và sau đó, chúng ta sẽ bắt đầu với tài liệu thực tế của lớp. Vì vậy, đây vẫn là phần giới thiệu, làm mới mem 1. Chúng ta sẽ thấy vai trò điều khiển học tập với S. Chúng ta sẽ thấy chi tiết hơn thuật toán mà tôi đã cho bạn xem. Một trong số đó, thuật toán sử dụng mô hình hỗn hợp Gaussian để ổn định luồng. Chúng ta sẽ thấy các ví dụ khác. Mỗi lần chúng ta sẽ thực hiện bài tập MATLAB, và sau đó điều này sẽ được theo sau trực tiếp bởi một buổi thực hành. Bởi vì theo quan điểm của tôi, nếu bạn thực sự muốn hiểu những khái niệm hơi lý thuyết này, hơi khó khăn này, thì chỉ khi bạn thực sự áp dụng chúng. Vì vậy, chúng ta sẽ áp dụng điều đó, nhưng buổi thực hành này sẽ ở trong MATLAB. May mắn thay, bạn không thể làm điều đó trong robot, đặc biệt là quá sớm trong. Nhưng trong MATLAB, bạn sẽ có một robot 4 bậc tự do. Bạn sẽ có thể lập trình hệ thống động lực học, so sánh điều này với điều khiển MPC, xem hệ thống động lực học của bạn di chuyển như thế nào với nhiễu loạn để bạn có thể tạo ra nhiễu loạn, thấy rằng nó có thể chồng lại ngay lập tức. Sau đó, chúng ta sẽ chuyển sang học cách điều chỉnh một hệ thống động lực học. Bạn thấy rằng chúng ta có thể bắt đầu với một hệ thống ổn định, và sau đó chúng ta có thể huấn luyện nó để trở nên phức tạp hơn. Chúng ta sẽ thấy làm thế nào chúng ta có thể sử dụng tránh chướng ngại vật. Tôi sẽ giải thích làm thế nào chúng ta có thể tạo ra những lỗ này vào không gian trạng thái, và sau đó đảm bảo rằng nó ổn định và không xuyên thủng chướng ngại vật. Và sau đó chúng ta sẽ dừng lại và thực hành điều này, chỉ để đảm bảo rằng chúng ta hiểu cách nó hoạt động, được chứ? Làm thế nào để tôi tạo ra một chướng ngại vật? Làm thế nào để tôi di chuyển chướng ngại vật? Điều đó thay đổi động lực học của hệ thống của tôi như thế nào? Sau đó, chúng ta sẽ chuyển sang 2 chương chính này. Đó là làm thế nào để điều khiển lực trong hệ thống động lực học này, để điều khiển trở kháng và điều khiển lực. Và sau đó chúng ta sẽ có buổi thực hành mà tôi đã đề cập. Bây giờ sử dụng mọi thứ bạn đã thấy trên robot thực, và bạn phải đăng ký cho những điều này. Bài giảng cuối cùng này sẽ không phải là tài liệu thi. Vì vậy, thực sự tài liệu cho kỳ thi về cơ bản là bài giảng trước đó. Điều này, tôi sẽ cho bạn thấy rất nhiều phần mở rộng khác, nhưng chúng ta không có thời gian để đề cập đến hệ thống động lực học, để điều khiển việc bắt đối tượng đang bay rất nhanh với việc ghép các hệ thống động lực học khác nhau, ép các cánh tay khác nhau, có hệ thống đa điểm thu hút. Vì vậy, tôi sẽ cho bạn một vài ví dụ về phần mở rộng, nhiều ví dụ về điều này, và sau đó song song, chúng ta sẽ có buổi thực hành. Và sau đó, chúng ta sẽ có một cái nhìn tổng quan và chuẩn bị cho kỳ thi. Vì vậy, với điều này, tôi sẽ dừng lại ở đây. Chúng ta có bất kỳ câu hỏi nào không? Nếu không, vì tôi thấy rằng các trợ giảng đã đến, tôi đề nghị các bạn ra phía trước và giới thiệu bản thân, và bạn giải thích những gì bạn sẽ làm tiếp theo. Và sau đó chúng ta sẽ có 15 phút giải lao trước khi chúng ta bắt đầu. Cảm ơn bạn.